Nhưng mà, bọn họ không biết, cách bọn họ một tầng sương mù trong khe núi. Lão tổ tông của họ đã từ lâu, trong một hang động, tọa hóa thành một bộ thây khô khô héo. Mặc cho đám người bên ngoài sơn cốc kêu gào thế nào, trong khe núi không có bất kỳ hồi đáp nào. Mà hô hào một hồi, đám nam nữ trung niên bên ngoài sơn cốc cuối cùng cũng ý thức được điều gì, trên mặt nhao nhao lộ ra vẻ bi ai tột độ. Chẳng lẽ trời muốn diệt Thanh Huyền ta? Nam tử trung niên cầm đầu bi ai ngửa mặt lên trời thở dài. 4 người còn lại cũng lần lượt khóc ròng ròng. Nhưng việc đã đến nước này, bọn họ không lựa chọn ngồi chờ chết, hít sâu mấy lần, thu thập tâm tình, 5 người vẻ mặt dứt khoát kiên quyết quay người rời khỏi Mê Vụ Sơn Cốc. Ngay sau khi bọn họ rời đi không lâu, Mê Vụ Sơn Cốc, trong hang động, xác khô tọa hóa bỗng nhiên nhúc nhích trên mặt. Giây tiếp theo, toàn bộ da thịt trên xác khô đột nhiên bắt đầu nhuyễn động điên cuồng. Theo da thịt khô héo điên cuồng nhúc nhích, xác khô ban đầu bắt đầu hồi phục sinh khí. Da thịt khô héo theo nhúc nhích dần dần trở nên căng mọng, lông tóc khô héo như cỏ nhanh chóng rụng xuống. Sau đó mọc ra lông tóc đen nhánh mới, vẻ ngoài già nua yếu ớt cũng nhanh chóng nghịch chuyển sinh trưởng, bắt đầu khôi phục tuổi trẻ. Chỉ trong chốc lát, đã từ một xác khô khô héo biến thành một thanh niên tuấn lãng, góc cạnh rõ ràng. Giây tiếp theo, thanh niên tuấn lãng khởi tử hồi sinh này chậm rãi mở mắt ra. Mà thanh niên tuấn lãng này, không ai khác, chính là Tô Lăng, người vừa đăng nhập vào trò chơi. Chỉ có điều, vừa vào trò chơi, hắn lập tức nhíu mày. Bởi vì thế giới lần này lại là một thế giới tiên hiệp. Bối cảnh thời đại của ván trò chơi này, tiên hiệp, luyện khí tu chân. Mô hình nhân vật của người chơi trong ván trò chơi này, không. Nhiệm vụ chính của người chơi trong ván trò chơi này, phá vỡ xiềng xích một chiều, thăng lên 2 chiều. Manh mối nhiệm vụ thăng duy, mảnh vỡ trụ quang. Ván trò chơi này không có thời hạn nhiệm vụ, tốc độ thời gian trôi qua của trò chơi là 1/1000, tử vong trong thời hạn nhiệm vụ coi như nhiệm vụ thất bại. Ván trò chơi này là nhiệm vụ thăng duy chi chiến, không có nhiệm vụ phụ. Ván trò chơi này không có đánh giá độ khó, người chơi tử vong hoặc thành công thăng duy là kết thúc. Phát hiện thuộc tính bảng một chiều của người chơi vượt qua người thường, đang tiến hành cấy ghép thuộc tính. Cấy ghép hoàn tất. Thông tin về thế giới trò chơi lần này hiện ra trước mắt Tô Lăng, ngắn gọn hơn so với 5 ván trò chơi hắn đã trải qua. Đồng thời, ván trò chơi này không có thiết lập nhân vật, thời hạn nhiệm vụ, độ khó các loại hạn chế, ngay cả nhiệm vụ chính cũng là khái niệm mơ hồ, phá vỡ xiềng xích một chiều, thăng lên 2 chiều, độ tự do quá lớn. Chính độ tự do này khiến Tô Lăng ý thức được độ khó của ván trò chơi này e rằng sẽ vượt xa bất kỳ lần nào trước đây. Mà theo những gì Tô Lăng biết được từ năng lực bản thân toàn chi trong đầu, sự thật cũng đúng như vậy. Thế giới trò chơi lần này là một thế giới tiên hiệp luyện khí tu chân. Hệ thống sức mạnh là 5 cảnh giới tu chân kinh điển nhất, luyện khí, trúc cơ, kim đan, nguyên anh, hóa thần. Đừng nhìn chỉ có 5 cảnh giới tu chân này, nhưng chiến lực có thể phát huy ra lại vượt xa tất cả các thế giới Tô Lăng từng trải qua. Nhân vật hắn nhập vào lần này là thái thượng lão tổ của một môn phái tên là Thanh Huyền môn, tên thật là Hàn Tùng, tu vi kim đan sơ kỳ. Thanh Huyền môn ở phương thế giới này chỉ là một môn phái không lớn không nhỏ, trong môn phái ngoại trừ Hàn Tùng, vị lão tổ tông này, không có tu sĩ kim đan kỳ nào khác. Mà những tu sĩ đang tấn công Thanh Huyền môn bên ngoài kia, kỳ thực không có một ai là kim đan kỳ, đa số đều là trúc cơ kỳ, có người thậm chí còn là luyện khí kỳ. Chỉ với 2 cảnh giới nhập môn tu chân đầu tiên như vậy, chiến lực có thể phát huy ra đã vô cùng cường đại. Ngự khí bay lên trời, pháp thuật oanh tạc, đều không phải chuyện đùa. Chỉ là 2 cảnh giới luyện khí và trúc cơ đã có thể phát huy ra chiến lực như vậy, có thể thấy được hệ thống sức mạnh của thế giới này lợi hại. Chưa kể, thông thường loại hệ thống sức mạnh này kỳ thực thuộc về hạ giới trong hệ thống thế giới tiên hiệp, còn có linh giới và tiên giới khủng khiếp hơn ở phía trên. Cho nên, mức độ nguy hiểm của ván trò chơi lần này tuyệt đối vô cùng khủng bố. Cũng khó trách siêu duy sát lần này lại cho độ tự do của trò chơi cao như vậy. Trong thế giới nguy hiểm như vậy, nếu còn phải bận tâm đến mô hình nhân vật và thời hạn nhiệm vụ, vậy đơn giản còn khó hơn gấp nhiều lần so với trò chơi cấp ác mộng. Tất nhiên, mức độ nguy hiểm cao như vậy, tự nhiên cũng đi kèm với phần thưởng vô cùng cao. Chắc chỉ có thế giới như vậy mới chứa đựng cơ duyên phá vỡ xiềng xích thế giới một chiều, thăng lên 2 chiều. Nghĩ đến đây, suy nghĩ của Tô Lăng không khỏi quay về hiện thực. Nếu đã vào thế giới như vậy, nghĩ nhiều cũng vô ích, làm quen với hoàn cảnh mới là quan trọng nhất. Lúc này, thân thể Hàn Tùng mà hắn nhập vào, dưới sự cấy ghép 999.99 thuộc tính thân thể của hắn, đã từ một xác khô khô héo phản lão hoàn đồng trở lại dáng vẻ thanh niên tuấn lãng. Sau đó, hắn vừa đứng dậy, vừa xem xét trong đầu. Thông tin về cuộc đời của 5 nam nữ trung niên vừa mời hắn xuất quan bên ngoài sơn cốc và đám đệ tử Thanh Huyền môn mà năng lực bản thân toàn chi phản hồi lại. Từ thông tin về cuộc đời của những người này, hắn hiểu được rất nhiều kiến thức luyện khí tu chân và thưởng thức địa lý của thế giới này, còn có nguyên nhân của tai họa lần này của Thanh Huyền môn. Thì ra là thế. Nguyên nhân chủ yếu khiến Thanh Huyền môn bị nhiều tu sĩ vây công là do có tin đồn rằng Thanh Huyền môn đã thu được một viên tiên thiên thần vật mảnh vỡ trụ quang. Trong tu tiên giới này, mảnh vỡ trụ quang là một tiên thiên thần vật vô cùng thần kỳ. Truyền thuyết, mảnh vỡ trụ quang có các loại năng lực thần kỳ huyền diệu, có thể giúp người tu hành gia tốc, có thể làm cho quân địch đứng im không động, còn có thể khiến người phản lão hoàn đồng, vĩnh viễn giữ được thanh xuân. Thậm chí,
Còn có lời đồn mảnh vỡ trụ quang có năng lực ngược dòng thời gian, đưa người ta trở về quá khứ. Những năng lực thần kỳ huyền diệu này, đối với tu sĩ ở mọi giai đoạn đều có tác dụng lớn. Do đó, các tu sĩ trong tu tiên giới, bất kể là ai, cơ bản đều chạy theo mảnh vỡ trụ quang như vịt. Nhưng chính vì mảnh vỡ trụ quang thần kỳ như vậy, rất nhiều tu sĩ có ý đồ khác đã lợi dụng các loại tin đồn về mảnh vỡ trụ quang để lừa gạt trục lợi hoặc giết người đoạt bảo. Dần dần, theo những chuyện ác này ngày càng nhiều, tin tức về tung tích của mảnh vỡ trụ quang cũng dần dần từ thật giả lẫn lộn, biến thành 9 giả một thật, thậm chí 10 giả không thật. Mà các tu sĩ chạy không nhiều lần, lãng phí rất nhiều thời gian và tinh lực, đối với tin đồn về mảnh vỡ trụ quang rất ít khi tin tưởng. Trừ khi tận mắt nhìn thấy, nếu không đều coi là lời đồn. Nhưng dù vậy, bởi vì nhân tính tham lam, số lượng tu sĩ mắc lừa tin đồn về mảnh vỡ trụ quang vẫn không ngừng. Ví dụ như lần này, chính là tại Ngũ Quốc, nơi Thanh Huyền môn tọa lạc, nhiều tán tu có uy vọng trong giới tán tu, cùng nhau thể son sắt đảm bảo. Trong phường thị của tán tu, đã nhìn thấy tu sĩ mặc trang phục đệ tử Thanh Huyền môn, thể hiện năng lực huyền diệu tương tự mảnh vỡ trụ quang. Thế là, cuối cùng mới chiêu mời tai họa đông đảo tán tu ở phía Nam Ngũ Quốc vây công Thanh Huyền môn. Tất nhiên, trong đó cũng không thiếu nguyên nhân Kim Đan lão tổ của Thanh Huyền môn bế quan 300 năm, thọ nguyên có khả năng đã cạn kiệt. Tóm lại, sự tình đã phát triển đến bước này. Cái gọi là bịa đặt thì dễ, bác bỏ tin đồn thì khó, không gì khác hơn như vậy. Tất nhiên, với năng lực bản thân toàn tri và có liên quan đến tất cả người của Thanh Huyền môn, Tô Lăng có thể nhìn trộm thông tin về cuộc đời của những người Thanh Huyền môn này, lại biết đây kỳ thực không phải là lời đồn. Trong Thanh Huyền môn, quả thực có một tên đệ tử do cơ duyên xảo hợp đã thu được một viên mảnh vỡ trụ quang. Mảnh vỡ trụ quang. Manh mối nhiệm vụ thăng duy chi chiến lần này mà hệ thống siêu duy sát đưa ra chính là cái gọi là mảnh vỡ trụ quang này. Bởi vậy, Tô Lăng sau khi biết Thanh Huyền môn có một tên đệ tử thu được mảnh vỡ trụ quang, lập tức nảy ra ý định. Tất nhiên, hắn không có ý định đứng ra ngăn cơn sóng dữ, cứu vớt Thanh Huyền môn. Thứ nhất, hắn không phải thái thượng lão tổ của Thanh Huyền môn, chỉ là nhập vào thân thể đã tọa hóa của đối phương, sự tồn vong của Thanh Huyền môn không liên quan gì đến hắn. Thứ hai, hắn mới đến thế giới tiên hiệp tu chân này, không có tu vi. Mặc dù hắn có 999.99 thuộc tính thân thể, ý thức trí lực tinh thần hai hạng thuộc tính càng cao tới hơn 3.700 điểm, lại có các loại bí kỹ và huyết mạch thần thông, chiến lực có thể bạo phát tiêu diệt đám tu sĩ luyện khí kỳ, trúc cơ kỳ bên ngoài hoàn toàn không thành vấn đề. Nhưng thế giới này nguy hiểm như vậy, hắn quá mức phô trương tất nhiên sẽ thu hút sự chú ý của cường giả của thế giới này. Đến lúc đó, nếu cường giả của thế giới này phát hiện phong cách chiến đấu của hắn khác thường, hơn nữa còn phản lão hoàn đồng, không khỏi càng thêm củng cố tin đồn về mảnh vỡ trụ quang, ắt sẽ mang đến cho hắn vô tận phiền phức. Cuối cùng, lần này hắn không có thiết lập nhân vật và thời hạn nhiệm vụ, căn bản không có lý do gì để làm những việc tốn công vô ích này. Cho nên, ý định của Tô Lăng là nhắm vào mảnh vỡ trụ quang chứ không phải Thanh Huyền môn. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng lập tức có kế hoạch trong lòng. Chỉ thấy hắn đầu tiên là dùng niệm lực quét qua, phủi sạch bụi đất trên áo bào cũ kỹ, sau đó lực lượng tinh thần từ mi tâm tỏa ra, quét một vòng trong hang động, xác nhận không có gì cần mang đi, liền rời khỏi hang động. Bên ngoài hang động là một khe núi cây cỏ tươi tốt, nhưng lại tràn ngập sương mù dày đặc hư hư thực thực, tầm nhìn rất thấp, không quá 5 mét. Đặt mình trong đó, căn bản không phân biệt được phương hướng. Nhập vào thân thể Hàn Tùng, cũng đã nhìn thấy thông tin về cuộc đời của Hàn Tùng, Tô Lăng biết rõ sương mù dày đặc trong sơn cốc này kỳ thực là do một tòa mê trận tạo thành. Chỉ cần tìm được trận nhãn, liền có thể đóng lại tòa mê trận này, xua tan sương mù dày đặc, mà Tô Lăng cũng biết trận nhãn ở đâu. Đáng tiếc, hắn vẫn không làm được. Bởi vì, hắn không có tu vi. Ở thế giới này, tất cả pháp khí, pháp bảo, linh bảo và pháp thuật, trận pháp đều dựa trên chân khí, chân nguyên của tu sĩ làm cơ sở. Nói trắng ra, tu sĩ luyện khí chính là một loại năng lượng. Mà pháp khí, pháp bảo, linh bảo và trận pháp đều lấy loại năng lượng này làm nguyên để khu động. Không có chân khí hoặc chân nguyên, tất cả đều là nói suông. Giống như một chiếc ô tô có cấu hình cao đến đâu, không có dầu hoặc điện năng cũng không thể khởi động được, là một đạo lý. Tô Lăng hiện tại đang ở trong trạng thái không có chân khí hoặc chân nguyên, loại năng lượng này. Điều này không chỉ khiến hắn không thể đóng được mê trận trong sơn cốc, ngay cả túi trữ vật trên người Hàn Tùng cũng không thể mở ra, đừng nói đến việc sử dụng đồ vật bên trong. Bất quá cũng may, mê trận này không có nguy hiểm gì, tác dụng càng nhiều là mê hoặc người ngoài, sau đó đưa người ra ngoài. Dù sao, đây là sơn môn của Thanh Huyền môn, Hàn Tùng, vị Thanh Huyền môn lão tổ này không thể bố trí sát trận gì đối với môn nhân. Bởi vậy, khi Tô Lăng tiến vào, sau khi đi một lúc trong sơn cốc, liền bị mê trận đưa ra khỏi khe núi. Khi vừa mới bước ra, Tô Lăng liền nhìn thấy ngay trên đỉnh đầu, ánh sáng xanh bảo vệ của đại trận sơn môn Thanh Huyền môn lung lay sắp đổ, màu sắc đã nhạt đến mức gần như không còn nhận ra màu xanh. Đồng thời, bên ngoài ánh sáng xanh bảo vệ, trên không trung và mặt đất tràn ngập bóng người đang phát động công kích. Thấy cảnh này, hắn hiểu rằng đại trận sơn môn sắp bị phá vỡ. Sau một thoáng suy tư, hắn không hề chần chừ, nhanh chóng đi xuống núi. Rất nhanh, hắn tìm thấy một cây đại thụ cành lá sum xuê ở lưng chừng núi. Chỉ thấy hắn nhảy lên, ẩn mình vào trong tán lá rậm rạp của cây đại thụ.
Cứ như vậy, yên lặng chờ đợi trong chốc lát, oanh, một tiếng nổ lớn vang lên. Đại trận sơn môn của Thanh Huyền môn cuối cùng đã bị phá vỡ hoàn toàn dưới sự liên hợp tấn công của đám tán tu. Ánh sáng xanh bảo vệ bao phủ sơn môn, nhanh chóng tan biến từ chỗ bị phá vỡ. Đám tán tu ngự khí bay lượn, nối đuôi nhau tràn vào từ chỗ bị phá vỡ, lít nha lít nhít. Mà bên trong các điện trên núi Thanh Huyền môn, môn nhân của Thanh Huyền môn không hề ngồi chờ chết, lựa chọn ra tay trước, thi triển các loại pháp thuật, tế ra các loại pháp khí tấn công đám tán tu đang nối đuôi nhau tràn vào. Đám tán tu xông tới tự nhiên cũng thi triển các loại pháp thuật, tế ra các loại pháp khí để nghênh chiến. Trong phút chốc, các loại pháp thuật chói lọi và pháp khí đủ hình dạng bay múa đầy trời. Trong Thanh Huyền môn, các tòa đại điện bị pháp thuật oanh tạc, tiếng nổ vang lên không dứt bên tai. Mà đám tán tu ngự khí bay tới kia cũng không ngừng bị pháp thuật hoặc pháp khí của Thanh Huyền môn đánh trúng, rơi xuống từ không trung. Nhưng đây chỉ là bắt đầu. Khi ánh sáng xanh bảo vệ của đại trận sơn môn Thanh Huyền môn tan biến hoàn toàn, các tu sĩ tụ tập từ bốn phương tám hướng, cuối cùng cùng nhau tràn vào. Có pháp khí, có thể bay trên không trung, liền bay từ trên trời xuống. Mà không có pháp khí, lại chỉ là luyện khí kỳ tu vi, thì từ dưới núi trào lên. Lần này vây công Thanh Huyền môn, kỳ thực rất nhiều tu sĩ không nhắm vào mảnh vỡ trụ quang, nhất là những tu sĩ luyện khí kỳ tu vi thấp và trúc cơ kỳ không có pháp thuật hoặc pháp khí đối địch cường hãn. Bọn họ tự biết dựa vào thực lực của mình không thể cướp được mảnh vỡ trụ quang, cho nên mục tiêu của họ là thừa dịp hỗn loạn hôi của, muốn xem có thể cướp được pháp khí nào đó hoặc pháp thuật pháp quyết nào đó của Thanh Huyền môn để dùng cho mình hay không. Thế giới tán tu vô cùng gian khổ, may mắn có chút thiên phú, có thể luyện khí nhập môn. Đây là may mắn, nhưng cũng là bất hạnh. Con đường tu hành sau này đều là dãy dụa. Việc tu hành xa xa không theo kịp những thiên tài có thiên phú kinh người, tài nguyên lại không bằng những gia tộc tu tiên và tông môn kia. Chỉ có hai chữ cơ duyên là con đường duy nhất của đám tán tu. Nhưng con đường này thực sự quá mức huyền ảo, rất nhiều tán tu cả đời đều không đợi được một lần. Bởi vậy, môn phái chết lão tổ, không có kim đan kỳ tọa chấn, lại mang ngọc có tội, dẫn tới bị vây công là một cơ hội vô cùng hiếm có, đám tán tu có thể nói vô cùng trân trọng. Chỉ thấy đám tán tu từ dưới núi chạy xông tới, từng người dùng vải đen che mặt để tránh bị nhận ra sau đó nhanh chóng chạy về phía đại điện Thanh Huyền môn trên đỉnh núi. Nhìn từ trên cao xuống, giống như cá giết qua sông, thành đàn thành lũ, xông lên. Cũng ngay trong đám người dày đặc này, một bóng người vút một tiếng, từ trên một cây đại thụ xông ra, hòa vào trong đám người, cùng nhau đi lên núi Thanh Huyền môn. Đám tán tu ở gần cây đại thụ, nhìn thấy bóng người này, không khỏi ngẩn ra. Nhưng thấy đối phương không mặc trang phục đệ tử Thanh Huyền môn, hơn nữa trên người cũng không có dao động tu vi, lại thêm xung quanh vô cùng hỗn loạn, dừng lại một chút liền có thể theo không kịp bước chân của những tán tu khác, rất có thể bỏ lỡ cơ hội vớt vát lợi ích, liền không chú ý nữa. Rất nhanh, đám tán tu cấp thấp này cuối cùng đã đến đại điện sơn môn của Thanh Huyền môn. Nhưng lúc này, nơi này đã sớm hỗn loạn. Môn chủ và trưởng lão của Thanh Huyền môn cùng những nhân vật hung ác trong đám tán tu kia đấu pháp trên bầu trời. Mà phía dưới đại điện Thanh Huyền môn, không biết ai đã đốt lửa, lửa lớn lan tràn các tòa đại điện, ầm ầm thiêu đốt. Các đệ tử mặc trang phục Thanh Huyền môn và đám tán tu có pháp khí, ngự khí bay tới kia triển khai hỗn chiến. Thấy cảnh này, đám tán tu cấp thấp lập tức điên cuồng tràn vào các tòa đại điện của Thanh Huyền môn. Mà Tô Lăng hòa vào trong đó, cũng theo đám người tràn vào các nơi của Thanh Huyền môn, chỉ có điều, hắn lại nhìn như vô tình, kỳ thực cố ý đi về phía phòng tạp dịch của Thanh Huyền môn. Rất nhanh, hắn theo mấy tên tán tu đi tới phòng tạp dịch. Ở nơi này, một đám đệ tử mặc trang phục tạp dịch đang hoảng loạn chạy trốn, xui xẻo. Mấy tên tán tu tràn vào nơi này, nhìn thấy đám đệ tử tạp dịch đang chạy trốn, lập tức nhỏ giọng mắng một tiếng xui xẻo, nhưng sau đó nhanh chóng quay người rời khỏi nơi này. Mọi người đều biết, đệ tử tạp dịch là quần thể nghèo nhất, không có lợi lộc gì nhất trong một môn phái. Những tán tu này lúc còn trẻ, chẳng phải cũng từng là đệ tử tạp dịch của môn phái nào đó sao? Chỉ có điều, sau này không qua được khảo hạch, thăng lên nội môn, cuối cùng bị trục xuất khỏi tông môn mà thôi. Bây giờ thấy nơi này là tạp dịch viện, biết không có lợi lộc gì, bọn họ tự nhiên không muốn ở lại lâu. Tô Lăng cũng bắt chước thấp giọng mắng một tiếng xui xẻo, sau đó chuẩn bị quay người rời đi. Nhưng đột nhiên, hắn xoay đầu một nửa, bỗng nhiên khóa chặt lại một thiếu niên trong đám người đang chạy trốn, dùng cho nồi bôi đen mặt, nhưng ánh mắt lại vô cùng linh động. Thiếu niên này chính là đệ tử trong Thanh Huyền môn, do cơ duyên xảo hợp đã thu được mảnh vỡ trụ quang. Mà tên đệ tử này, tên thật là Phương Duyên, kỳ thực không phải đệ tử tạp dịch, mà là đệ tử nội môn của Thanh Huyền môn, nhưng bây giờ bởi vì Thanh Huyền môn gặp nguy nan, tiểu tử này liền nảy ra kế hoạch trong lòng, thừa dịp hỗn loạn đổi một thân trang phục tạp dịch, muốn dùng cách này qua mặt, trốn thoát kiếp nạn này. Dù sao, với mảnh vỡ trụ quang mà hắn có được, chỉ cần rời khỏi nơi này, thiên hạ rộng lớn, đi đâu cũng được. Nhưng với năng lực bản thân toàn chi của Tô Lăng, hành vi của tiểu tử này tự nhiên không thể che giấu. Chỉ thấy Tô Lăng nhìn chằm chằm Phương Duyên, quát lớn, tên tiểu tử mặt đen kia, đứng lại. Thứ căng phòng trong đũng quần ngươi là bảo bối gì, lập tức giao ra đây cho ta. Hắn không hề nói nhảm. Phương Duyên vì đóng giả thành đệ tử tạp dịch,
cho nên đã giấu túi trữ vật mà đệ tử tạp dịch không có, nhưng đệ tử nội môn có, vào trong đũng quần. Bởi vậy, đũng quần của Phương Duyên quả thực phồng hơn người bình thường. Mà lửa lớn ở Thanh Huyền môn, kỳ thực chính là do Phương Duyên ngầm đốt, chính là muốn gây ra hỗn loạn, lại thêm ánh lửa quấy nhiễu, khiến mọi người không chú ý đến đũng quần phồng của hắn, nhưng ai ngờ, hắn vừa mới đốt lửa xong đi ra, liền bị người ta vạch trần cải trang. Lập tức, khuôn mặt vốn đã đen vì cho nồi của Phương Duyên trầm xuống, càng thêm đen. Vút, không hề đáp lại, Phương Duyên mặc trang phục tạp dịch, lập tức triển khai thân pháp bỏ chạy. Là đệ tử nội môn, lại được kỳ ngộ, thu được mảnh vỡ trụ quang có thể tăng tốc tu hành, hắn đã có chút thành tựu trong luyện khí, học được mấy chiêu pháp thuật, trong đó có cả thân pháp. Chỉ thấy sau khi hắn triển khai thân pháp, thân hình lập tức hóa thành một bóng mờ mờ ảo, nhanh chóng chạy về phía dưới núi. Tô Lăng thấy vậy, lập tức cũng triển khai truy kích, chỉ có điều hắn biểu hiện ra tốc độ chỉ là của tu sĩ luyện khí kỳ bình thường, dùng chân khí thúc đẩy cước lực. Thế là, khoảng cách giữa hai người nhanh chóng bị kéo giãn. Tuy nhiên, do địa thế, Tô Lăng ở trên núi Thanh Huyền môn, mà thiếu niên Phương Duyên kia lại chạy xuống núi, nhìn từ trên cao xuống. Tuy thiếu niên Phương Duyên không ngừng kéo giãn khoảng cách, nhưng Tô Lăng vẫn có thể nhìn thấy bóng dáng của đối phương. Tô Lăng cũng không vội, mặc cho đối phương không ngừng bằng vào thân pháp kéo dài khoảng cách, mà hắn một mực ngụy trang thành tu sĩ luyện khí kỳ bình thường đuổi theo. Một lát sau, khi hắn thoát ly phạm vi mà đám tu sĩ trúc cơ kỳ trên đỉnh núi có thể phát hiện, Tô Lăng chậm rãi dừng bước chân. Sau đó, hắn đứng trên lưng chừng núi, quan sát Phương Duyên đã chạy xuống núi, chuẩn bị trốn vào trong núi lớn xung quanh, khẽ động tâm niệm. Oanh, một luồng khí lưu mãnh liệt, ầm vang bộc phát, thổi đến cây cỏ xung quanh chập chờn. Mà theo luồng khí lưu mãnh liệt này, thân hình Tô Lăng cũng như đạn pháo, bay vọt lên, nhanh chóng vẽ ra một đường vòng cung giữa không trung, ầm vang rơi xuống chỗ Phương Duyên đang dùng thân pháp chạy trốn dưới núi. Mà động tĩnh do hắn tạo ra, lẫn vào trong âm thanh đấu pháp trên đỉnh núi, không gây ra nhiều chú ý. Hả? Chân núi. Phương Duyên đang thi triển thân pháp bỏ chạy, trước đó còn thỉnh thoảng quay đầu lại nhìn tên tán tu đang truy kích mình. Nhưng khi phát hiện đối phương bị hắn bỏ xa, khoảng cách giữa hai người càng ngày càng lớn, hắn liền không để ý nữa. Nhưng đột nhiên, tai hắn khẽ động, nghe thấy gì đó, vô thức quay đầu nhìn lại. Khi thấy một bóng người đang nhanh chóng rơi xuống vị trí của hắn, sắc mặt hắn không khỏi đột nhiên biến đổi. Ầm ầm, một tiếng vang lớn truyền ra. Mặt đất từng khúc nổ tung, lõm xuống thành một cái hố tròn rạn nứt. Đồng thời, mặt đất phụ cận bị chấn động mạnh, rung chuyển liên tục một lúc lâu mới dừng lại. Phương Duyên trong chấn động kịch liệt, vừa duy trì cân bằng cơ thể, vừa nhìn về phía trước, bóng người đứng yên không nhúc nhích rơi xuống trước mặt hắn, tạo ra động tĩnh lớn như vậy, trong lòng rung động không thôi. Đây mà còn là người sao? Ý nghĩ này vừa hiện lên trong lòng Phương Duyên, hắn liền quay người muốn thi triển mị ảnh thân pháp lần nữa để bỏ trốn. Nhưng một giây sau, ong, theo một tiếng vù vù, một màn sáng ngăn lại phía sau hắn. Trong lúc vội vàng, thân hình hắn phanh một tiếng đâm vào màn sáng không hề sứt mẻ, mà hắn lại bị lực phản chấn ngã ngồi trên mặt đất. "Chạy đi, ngươi tiếp tục chạy đi." Giọng nói mang theo chút trêu tức của Tô Lăng vang lên từ phía sau. Phương Duyên nghe xong, lập tức bật người đứng dậy, giữa không trung đổi thành mặt hướng Tô Lăng, bịch một tiếng liền quỳ xuống dập đầu, khóc ròng ròng nói: "Tiền bối tha mạng, tiền bối tha mạng. Tiểu nhân chỉ là nhất thời bị ma quỷ ám ảnh, lúc này mới trộm đồ, tiểu nhân giao ra ngay, xin tiền bối đại nhân đại lượng, tha cho tiểu nhân một con đường sống." Dứt lời, liền thấy kẻ này đưa tay vào trong đũng quần, lấy ra một cái túi trữ vật màu xanh nhạt, ném xuống trước mặt Tô Lăng. Một màn này khiến Tô Lăng không khỏi ngạc nhiên. Tiểu tử này cũng thật là co được giãn được. Chân trước phát hiện không đúng liền lập tức bỏ chạy, bây giờ bị đuổi kịp, phát hiện rất có thể đánh không lại cũng không trốn thoát được, liền lập tức quỳ xuống đất dập đầu cầu xin tha thứ. Nhìn bộ dạng than thở khóc lóc của đối phương, nếu không biết nội tình của tiểu tử này, Tô Lăng thật sự có chút tin. Vốn dĩ, chiếc túi trữ vật được giao ra là đồ của hắn, kết quả lại bị tiểu tử này nói là đồ ăn trộm. Mà trong chiếc túi trữ vật được giao ra, không có mảnh vỡ trụ quang đã sớm bị tiểu tử này giấu đi. Tô Lăng mặc dù biết vị trí cất giấu mảnh vỡ trụ quang của đối phương thông qua năng lực bản thân toàn tri, nhưng có trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát giám sát trò chơi, hắn không thể trực tiếp đi lấy. Hơn nữa, theo góc nhìn của hắn vẫn chưa hiểu rõ về thế giới này, chỉ có thông tin hệ thống cho biết đây là một thế giới tiên hiệp luyện khí tu chân. Còn có việc hắn khi ra khỏi sơn cốc, nhìn thấy đại trận sơn môn Thanh Huyền môn sắp bị công phá, bên ngoài lít nha lít nhít tràn ngập tu sĩ. Chỉ có những thông tin này để hắn hiểu được tình cảnh trước mắt. Bởi vậy, theo góc nhìn của người chơi bình thường, lúc này hắn nên đi quan sát tìm hiểu thế giới này một phen mới đúng. Thế là, đối diện với việc đệ tử nội môn Phương Duyên của Thanh Huyền môn này quỳ xuống đất cầu xin tha thứ, sau khi trêu chọc một câu, hắn liền thu liễm vẻ mặt trêu tức, đổi thành một bộ dáng vẻ cao thâm khó dò, cười như không cười, nói: "Tiểu tử mặt đen, muốn ta tha cho ngươi, còn phải xem biểu hiện của ngươi." Biểu hiện? Phương Duyên nghe được lời này của Tô Lăng, lập tức đảo mắt, rõ ràng đối phương không có ý định nhất định phải giết hắn, ý nghĩ chuẩn bị sẵn sàng, nếu đối phương động thủ liền liều chết đánh cược một lần, lập tức âm thầm biến mất. Chỉ nghe hắn lanh lợi nói tiếp: "Tiền bối có chuyện gì xin cứ phân phó."
Phàm là tiểu nhân có thể làm được, nhất định sẽ dốc hết toàn lực, cúc cung tận tụy, đến chết mới thôi. Tô Lăng nghe đối phương tuôn ra một tràng thành ngữ, cũng không nói gì, khẽ cười nói, rời khỏi nơi này trước rồi nói sau. Dứt lời, hắn liền quay người rời đi. Mà đối với chiếc túi trữ vật Phương Duyên lấy ra từ trong đũng quần, hắn lại không thèm nhìn. Trong lúc Tô Lăng quay người rời đi một đoạn, Phương Duyên đã nảy sinh ý định thừa cơ bỏ trốn và đánh lén đối phương. Nhưng cuối cùng, sau một thoáng suy nghĩ, hắn vẫn không thực hiện. Vừa rồi đụng vào tầng màn sáng kia, khiến hắn cảm thấy thủ đoạn của đối phương có chút khó lường, lựa chọn tiếp tục quan sát. Chỉ thấy hắn đứng dậy, đuổi theo Tô Lăng, trong lúc đó thuận tiện khom người nhặt chiếc túi trữ vật vừa rồi hắn ném đi lên và hỏi, tiền bối, chúng ta đi đâu? Thế mà không đánh lén, vẫn rất cẩn thận. Tô Lăng trong lòng có chút kinh ngạc. Hắn vừa rồi cố ý quay người lộ ra phía sau, chính là muốn giăng bẫy, dẫn đối phương đánh lén tấn công hắn, sau đó hắn có thể thi triển một phen thủ đoạn, triệt để chấn nhiếp đối phương. Không ngờ, Phương Duyên này lại cẩn thận như vậy. Bất quá cũng không quan trọng. Đây vốn chỉ là một mồi nhử tùy ý, đối phương không mắc bẫy thì thôi. Chỉ nghe hắn nói với giọng điệu ung dung, trước đi khắp nơi xem sao, dẫn lão phu xem tu tiên giới bây giờ. Hả? Nghe được lời này, Phương Duyên đi theo sau lưng Tô Lăng không khỏi khẽ động trong lòng. Lão phu, tu tiên giới bây giờ. Người này chẳng lẽ là một lão quái vật bế quan nhiều năm, đến bây giờ mới xuất quan. Ý nghĩ này nảy sinh trong lòng Phương Duyên. Bất quá, hắn không vội kết luận, chỉ thấy hắn không chút biến sắc khẽ gật đầu và đáp, vâng, tiền bối. Nói xong, hắn thăm dò hỏi, tiền bối đây là vừa mới bế quan ra sao? Không sai biệt lắm. Tô Lăng vẻ mặt dửng dưng khẽ gật đầu và tiếp tục hỏi, đương kim tu tiên giới môn phái nào đứng đầu? Không sai, hắn đang cố ý dùng lời nói lừa gạt đối phương. Mặc dù hắn đã biết được rất nhiều tình huống và nhận thức thông thường của thế giới tiên hiệp này thông qua năng lực bản thân toàn tri, nhưng ở góc độ giám sát của siêu duy sát, hắn không biết những thông tin này. Cho nên, hắn cần một quá trình hiểu rõ những thông tin này. Mà giả mạo cao nhân lừa gạt những thổ dân bản địa này, rõ ràng là một biện pháp vô cùng tốt. Bất quá, Phương Duyên này quả thực vô cùng cẩn thận. Cho dù Tô Lăng nói rõ ràng thế nào, tiểu tử này dường như không hoàn toàn tin tưởng. Nhưng đối với những câu hỏi của Tô Lăng, tiểu tử này lại dần dần trả lời. Rất nhanh, dưới sự hỏi đáp của hai người, Tô Lăng cuối cùng đã thông qua miệng của đối phương, hiểu được tình hình cơ bản của thế giới này, để những nhận thức mà bản thân thu được thông qua năng lực bản thân toàn tri có một logic hoàn chỉnh. Mà trong quá trình hỏi đáp, hai người cũng dần dần rời xa Thanh Huyền môn. Bất quá, vì không đặc biệt chọn đường đi, hai người vẫn ở trong vùng hoang dã. Thì ra là thế, tu tiên giới bây giờ đã biến thành như vậy. Sau khi biết được rất nhiều tình huống của tu tiên giới thông qua Phương Duyên, Tô Lăng cảm khái một câu. Ngay sau đó, hắn chuyển chủ đề, nói với Phương Duyên, ngươi biểu hiện không tệ, coi như phần thưởng. Phương pháp tu tiên mà ngươi tu luyện có thể cho lão phu xem một chút, lão phu có lẽ có thể cho ngươi một chút đề nghị. Sau một phen trò chuyện, thuận thế thông qua miệng Phương Duyên, hiểu rõ thông tin cơ bản đại khái của thế giới này, Tô Lăng cuối cùng đã nói ra một trong những mục đích thực sự của mình. Không sai, nguyên nhân hắn không tiến hành cưỡng đoạt Phương Duyên, ngoài việc có sự giám sát của siêu duy sát, một nguyên nhân khác chính là hắn còn muốn có được pháp môn tu tiên từ đối phương. Đây là một thế giới tiên hiệp luyện khí tu chân. Là một người phương Đông, làm sao Tô Lăng có thể không có tình cảm với tiên hiệp? Chưa kể, chiến lực của thế giới tiên hiệp vô cùng cường đại, luyện khí tu chân lại là thủ đoạn tấn công năng lượng mà hắn rất thiếu. Sau khi biết đây là một thế giới tiên hiệp, Tô Lăng liền nảy sinh ý định nhất định phải luyện khí tu chân. Chỉ có điều, tình thế khi mới vào trò chơi, khiến hắn không có cách nào thực hiện kế hoạch này. Hiện tại, sau khi rời xa sự hỗn loạn của Thanh Huyền môn, hắn cuối cùng đã có thể. Tất nhiên, hắn kỳ thực đã sớm biết được tất cả thông tin về cuộc đời của các tu sĩ có liên quan đến hắn trong thế giới này thông qua năng lực bản thân toàn tri, và từ đó nhìn thấy rất nhiều phương pháp luyện khí tu tiên. Nhưng vẫn là vấn đề cũ, dưới sự giám sát của siêu duy sát, hắn nhất định phải có một logic hoàn chỉnh để thu được phương pháp tu tiên, như vậy mới có thể bắt đầu luyện khí tu tiên. Mà Phương Duyên chính là điểm mấu chốt trong logic mà hắn cần. Cái này, nghe được lời nói của Tô Lăng, Phương Duyên không khỏi chần chừ một chút. Nhưng rất nhanh, hắn nghĩ tới sau ngày hôm nay, Thanh Huyền môn có lẽ sẽ không còn tồn tại nữa, thế là sau một lát chần chừ, hắn liền đưa tay vào trong chiếc túi trữ vật vừa rồi giả ý ném ra, sau đó nhặt lên, lấy ra một ngọc giản. Đây là pháp môn tu tiên của Thanh Huyền môn Thái thượng Thanh Huyền công, xin tiền bối có thể chỉ điểm sai sót. Nói xong, Phương Duyên liền đưa ngọc giản cho Tô Lăng. Sau một phen trò chuyện, trong lời nói của Tô Lăng không che giấu thân phận cao nhân, nhưng Phương Duyên cẩn thận không tùy tiện tin tưởng. Hiện tại Tô Lăng chủ động đề nghị cho hắn một chút đề nghị về phương pháp luyện tiên, hắn vừa vặn thừa cơ hội này thăm dò đối phương. Đây là ý tưởng chân thật trong nội tâm của Phương Duyên khi giao ra phương pháp tu tiên của Thanh Huyền môn, không chỉ là vì Thanh Huyền môn sắp bị diệt. Tô Lăng trải qua lần trò chuyện này, tự nhiên cũng phát hiện ra sự cẩn thận của Phương Duyên, bởi vậy, đối với việc đối phương chủ động đưa ngọc giản, hắn cũng hiểu rõ tâm tính của đối phương. Bất quá, đối với sự thăm dò của đối phương, hắn không hề để ý, trực tiếp nhận lấy ngọc giản đối phương đưa, sau đó ý thức kéo dài ra, chạm vào ngọc giản.
Trong nháy mắt khi ý thức của Tô Lăng tiếp xúc với ngọc giản, một bộ công pháp tu tiên tên là Thái Thượng Thanh Huyền Công hiện lên trong đầu hắn. Thái thượng giả, hạ bất chi dã hữu, thanh huyền giả, thanh chọc nhi giao trì. Một lát sau khi tiêu hóa xong nội dung của Thái Thượng Thanh Huyền Công, Tô Lăng khẽ gật đầu, lẩm bẩm, thì ra là thế. Tiền bối, thế nào? Phương Duyên ở bên cạnh nghe thấy lời này, lập tức mở miệng dò hỏi. Tuy nhiên, Tô Lăng chỉ liếc nhìn hắn một cái, sau đó liền ngồi xuống tại chỗ và nói, ta thử trước phương pháp tu tiên này một chút. Phương Duyên thấy thế không khỏi ngạc nhiên. Thử trước một chút là có ý gì? Ý nghĩ này vừa mới nảy sinh, một lúc sau, vù, một tiếng gió rít truyền đến. Ngay sau đó, nơi hai người đang đứng bỗng nhiên nổi lên một trận cuồng phong. Cảm nhận được trận cuồng phong này, hai mắt Phương Duyên không khỏi trợn to, mặt mày tràn đầy vẻ khó tin, đây là trận cuồng phong này lại toàn là linh khí. Tu sĩ luyện khí, luyện hóa linh khí giữa trời đất để biến thành của mình. Chỉ có điều, linh khí giữa trời đất quá mức táo bạo, lại chứa tạp chất, nhất định phải trải qua quá trình luyện hóa tạp chất, loại bỏ tính bạo mới có thể lưu lại trong cơ thể, chuyển hóa thành chân khí, tu vi của bản thân. Mà trong quá trình này, thiên phú linh căn khác nhau, cấu tạo thân thể và pháp tu hành khác nhau, đều có ảnh hưởng và tác dụng khác nhau. Đại môn phái thu đồ thông thường đều trải qua các tầng sàng lọc, kiểm tra thiên phú linh căn, cấu tạo thân thể để cho pháp và tài nguyên khác nhau. Nhưng đại đa số người kỳ thực đều có thiên phú linh căn bình thường, cấu tạo thân thể hỗn tạp, không thích hợp để luyện khí tu tiên, người thực sự thích hợp để luyện khí tu tiên chỉ có một bộ phận. Mà trong bộ phận thích hợp để luyện khí tu tiên này, lại chỉ có một phần cực nhỏ là thiên tài luyện khí tu tiên. Tư chất tu tiên của bản thân Phương Duyên chỉ có thể nói là bình thường, tốt hơn người bình thường một chút, nhưng cũng có hạn, căn bản không thể so sánh với những thiên tài luyện khí tu tiên kia. Nếu tư chất của hắn thực sự tốt, đã sớm bái nhập đại tông môn, cũng sẽ không trà trộn trong tiểu môn phái như Thanh Huyền môn, dù sao hắn cũng không phải chưa từng thử bái nhập đại tông môn. Ban đầu ở vòng khảo thí của đại tông môn, hắn quả thực đã gặp không ít thiên tài luyện khí tu tiên. Bất kể có thiên tài thế nào, động tĩnh khi luyện khí tu tiên cũng đều nằm trong phạm vi bình thường. Nhưng cảnh tượng trước mắt quả thực vượt ra khỏi nhận thức của Phương Duyên. Luyện khí bước đầu tiên, trước phải dẫn khí nhập thể. Nhưng trên đời nào có cách dẫn động linh khí như vậy? Nhất là, vẫn là trực tiếp dẫn động nhiều linh khí táo bạo như vậy nhập thể. Chẳng lẽ đối phương không sợ no bạo kinh mạch, bạo thể mà chết sao? Phương Duyên nhìn cùng phong linh khí nổi lên, kinh hồn táng đảm. Tuy nhiên, một lúc sau, hắn liền nhìn thấy cùng phong linh khí này bị Tô Lăng dẫn vào trong cơ thể Từ Thiên Linh, không có chuyện gì xảy ra. Toàn bộ người Tô Lăng giống như một vùng biển mênh mông, cùng phong linh khí dẫn vào trong cơ thể, liền không có động tĩnh, như đá chìm đáy biển. Một màn này lập tức khiến Phương Duyên kinh ngạc không thôi. Chẳng lẽ đối phương thực sự là một vị cao nhân vừa mới bế quan xuất thế? Trong khi Phương Duyên kinh ngạc vì phương pháp luyện khí của Tô Lăng, bản thân Tô Lăng lại đang xem xét thông tin liên tục phản hồi trong đầu và hiện ra trước mắt, trong lòng không ngừng phân tích tổng kết. Ký chủ tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công, dẫn động nguyên thủy linh khí nhập thể, nguyên thủy linh khí tiến hành phá hoại thân thể không bị tổn thương. Nguyên thủy linh khí hao hết tính bạo, chuyển hóa thành chân khí bắt đầu bồi bổ thân thể đã đạt đến giới hạn cực hạn, không cần bồi bổ, chân khí được đưa vào đan điền. Ký chủ thành công tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công, chân khí cộng 0.1. Ký chủ tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công, dẫn động nguyên thủy linh khí nhập thể, nguyên thủy linh khí tiến hành phá hoại thân thể không bị tổn thương. Nguyên thủy linh khí hao hết tính bạo, chuyển hóa thành chân khí bắt đầu bồi bổ thân thể đã đạt đến giới hạn cực hạn, không cần bồi bổ, chân khí được đưa vào đan điền. Ký chủ thành công tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công, chân khí cộng 0.1. Ký chủ tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công, dẫn động nguyên thủy linh khí nhập thể, nguyên thủy linh khí tiến hành phá hoại thân thể không bị tổn thương. Nguyên thủy linh khí hao hết tính bạo, chuyển hóa thành chân khí bắt đầu bồi bổ thân thể đã đạt đến giới hạn cực hạn, không cần bồi bổ, chân khí được đưa vào đan điền. Ký chủ thành công tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công, chân khí cộng 0.1. Trong đầu, năng lực bản thân toàn chi không ngừng phản hồi về việc thân thể Tô Lăng bị tổn hại khi tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công. Như Phương Duyên suy nghĩ, trực tiếp dẫn động nhiều linh khí giữa trời đất như vậy nhập thể, quả thực sẽ gây tổn hại cho thân thể người tu hành. Tuy nhiên, thân thể của Tô Lăng quá mức cường hãn. Ba loại thuộc tính trị số cao tới 999.99 cường độ thân thể, nguyên thủy linh khí giữa trời đất nhập thể, căn bản không thể gây ra bất kỳ tổn thương nào cho thân thể hắn. Đồng thời, bộ thân thể cường hãn của hắn còn có tác dụng rèn luyện nguyên thủy linh khí. Nguyên thủy thiên địa linh khí trong quá trình không ngừng gây tổn thương mà không có kết quả cho thân thể hắn, tính bạo và tạp chất cũng bị ma luyện trong quá trình này. Cho nên, hiệu quả thể hiện ra chính là, sau khi Tô Lăng tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công dẫn khí nhập thể, trực tiếp chuyển hóa thành chân khí pháp lực. Mặt khác, chân khí pháp lực sau khi chuyển hóa, thông thường sẽ có 8-9 phần đi bồi bổ thân thể trước, từ đó đạt được hiệu quả kéo dài tuổi thọ. Đây cũng là nguyên nhân trong quá trình luyện khí tu tiên, tuổi thọ của tu sĩ ngày càng lâu. Nhưng vì ba loại thuộc tính trị số của thân thể Tô Lăng đã đạt đến cực hạn của thế giới một chiều, chân khí pháp lực không cần bồi bổ, chân khí pháp lực mà hắn chuyển hóa, 10 phần đều được đưa vào trong đan điền.
Điều này lập tức khiến tốc độ tăng thêm chân khí của Tô Lăng nhanh đến kinh người. Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn, chỉ số chân khí của Tô Lăng đã tích lũy đến 1. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công đến tầng thứ nhất, thành công kích hoạt thuộc tính năng lượng. Nhìn thấy thông báo hệ thống hiện ra trước mắt, Tô Lăng khẽ động tâm niệm, nhìn về phía bảng thuộc tính một chiều của bản thân. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3789.64, tinh thần 3789.64, năng lượng 1. Công pháp: Thái Thượng Thanh Huyền Công, tầng thứ nhất. Tu vi: luyện khí sơ kỳ. Trong cột thuộc tính đã có thêm thuộc tính năng lượng. Ngoài ra, giao diện thuộc tính một chiều còn có thêm mục mới công pháp và tu vi. Nhìn thấy sự thay đổi này, mặc dù điều này có liên quan rất lớn đến thuộc tính thân thể cường hãn của hắn, năng lực bản thân toàn chi cũng phản hồi chi tiết nguyên nhân cụ thể, nhưng Tô Lăng vẫn có chút kinh ngạc. Đây là luyện khí sơ kỳ sao? Trong lúc hắn kinh ngạc, thuộc tính năng lượng vừa mới kích hoạt vẫn đang không ngừng tăng trưởng. Nhưng rất nhanh, khi thuộc tính năng lượng tăng trưởng đến ngày 1 tháng 6, chỉ số tăng trưởng liền dừng lại. Đồng thời, cuồng phong linh khí bên ngoài cũng dần dần ngừng lại. Phát giác được điểm này, Tô Lăng khẽ nhíu mày, đành phải dừng vận chuyển Thái Thượng Thanh Huyền Công. Hắn hiểu rõ nguyên nhân. Sở dĩ chỉ số dừng tăng trưởng, chủ yếu là vì linh khí ở khu vực này đều đã bị hắn dẫn động hấp thu gần hết. Nếu hắn muốn tiếp tục dẫn động thiên địa linh khí, ý thức phải khuếch tán ra bên ngoài, dẫn động thiên địa linh khí ở khu vực khác. Nhưng làm như vậy sẽ tạo ra động tĩnh rất lớn, dễ dàng dẫn đến phiền phức. Dù sao, tu sĩ mẫn cảm nhất với dao động của thiên địa linh khí, mà bọn họ tuy đã rời khỏi khu vực Thanh Huyền môn, nhưng vẫn chưa đi đủ xa. Nếu động tĩnh quá lớn, thu hút sự chú ý của tán tu và tu sĩ Thanh Huyền môn ở bên kia thì không cần thiết. Hơn nữa, hắn cũng chỉ tùy tiện thử tu luyện một chút mà thôi. Dựa vào đó, Tô Lăng dừng tu luyện, đứng dậy. Mà cùng lúc hắn đứng dậy, Phương Duyên ở bên cạnh giống như một con khỉ vò đầu bứt tai, vội vàng tiến lên hỏi, tiền bối, vừa rồi ngài dẫn động nhiều thiên địa linh khí nhập thể như vậy, ngài không sao chứ? Bất quá chỉ là tu luyện mà thôi, có thể có chuyện gì? Nhìn thấy bộ dạng vội vàng không nhịn được của Phương Duyên, Tô Lăng thản nhiên trả lời. Nhìn qua thông tin về cuộc đời của những tu sĩ Thanh Huyền môn khác, hắn đương nhiên biết động tĩnh vừa rồi khoa trương đến mức nào, căn bản không phải tu sĩ bình thường có thể làm được. Dưới sự tẩy lễ thông tin về cuộc đời của đám môn nhân Thanh Huyền môn, còn có mấy kim đan, nguyên anh tu sĩ cùng thế hệ với Hàn Tùng, vẫn còn sống đến nay. Cộng thêm cảm nhận của bản thân Tô Lăng khi vừa mới tu luyện, Tô Lăng kỳ thực đã đại khái thăm dò được bản chất của luyện khí tu chân ở thế giới này. Tu sĩ ở thế giới này, cơ bản đều bắt đầu luyện khí bằng thân thể phàm nhân, thân thể không chịu nổi nguyên thủy linh khí tràn ngập tính bạo đã đành. Sự yếu kém trên phương diện ý thức, hay nói cách khác là hồn phách, cũng khiến cho bọn họ không thể dẫn động quá nhiều linh khí nhập thể. Lại thêm trong quá trình luyện khí, 89% chân khí đều dùng để bồi bổ thân thể, thay đổi cấu tạo thân thể để kéo dài tuổi thọ, bởi vậy, tiến độ luyện khí của người bình thường vô cùng chậm. Tô Lăng với 3 loại thuộc tính thân thể cao tới 999.99, 2 thuộc tính ý thức cao tới hơn 3700, mỗi chu thiên tu luyện chuyển hóa được 0.1 lượng chân khí. Tu sĩ bình thường không có thuộc tính thân thể và ý thức biến thái như hắn, với các phương diện bắt đầu từ số 0, mỗi chu thiên hành công có thể chuyển hóa được lượng chân khí có lẽ chỉ bằng 1/1000 của hắn, thậm chí là 1 phần mấy vạn. Tô Lăng chỉ tốn một khoảng thời gian, liền luyện khí nhập môn, đồng thời luyện thành tầng thứ nhất của Thái Thượng Thanh Huyền Công, đột phá luyện khí sơ kỳ. Nhưng người bình thường luyện khí, ít nhất phải mất 2-3 tháng, nhiều thì nửa năm 1 năm mới có thể nhập môn. Mà muốn luyện thành tầng thứ nhất, đột phá đến luyện khí sơ kỳ, e rằng không có 3 năm 5 năm căn bản không thể được. Tất nhiên, tốc độ tu luyện không phải là bất biến. Theo cảnh giới tăng lên, thể chất và ý thức dần dần tăng cường, tốc độ tu luyện tự nhiên cũng sẽ tăng theo. Nhưng đến lúc đó, chân khí, chân nguyên căn cơ cần thiết khi đột phá cảnh giới cũng sẽ tăng theo, độ khó tu hành kỳ thực vẫn không thay đổi. Cho nên, tu tiên kỳ thực một bước nhanh, liền từng bước nhanh. Nguyên nhân Phương Duyên vội vàng chính là vì nhìn thấy Tô Lăng tu hành Thái Thượng Thanh Huyền Công với tốc độ quá mức khoa trương, vừa chấn kinh, vừa đỏ mắt. Nếu hắn có tốc độ tu luyện như vậy, chẳng phải có thể bỏ xa người cùng thế hệ, sánh ngang thiên tài của những đại môn phái kia sao? Không, với tốc độ này, cho dù thiên tài của những đại môn phái kia cũng không thể so sánh với hắn. Tô Lăng chỉ bằng một phen tu luyện đơn giản, đã hoàn toàn khuất phục Phương Duyên, kẻ vốn tính cách cẩn thận. Chỉ thấy Phương Duyên có chút hồn hển, lại mở miệng nói, tiền bối, tiểu nhân có rất nhiều điều không hiểu về tu hành, xin tiền bối chỉ điểm. Dứt lời, hắn liền gọn gàng linh hoạt bịch một tiếng quỳ xuống, đầu cúi xuống chạm đất, toàn thân nằm sấp. Tô Lăng đã từng chứng kiến bản tính co được giãn được của đối phương, đối với việc này cũng không ngạc nhiên. Bất quá rất hiển nhiên, tiểu tử này vẫn chưa hiểu rõ bản chất của luyện khí tu chân. Ngẫm lại cũng đúng, Phương Duyên bất quá mới luyện khí kỳ, không hiểu rõ cũng bình thường. Chỉ thấy Tô Lăng thản nhiên nhìn Phương Duyên đang nằm sấp trên mặt đất, bình thản nói, đứng lên trước đi. Động tĩnh vừa rồi ở đây rất có thể đã gây ra sự chú ý của người hữu tâm, chúng ta rời khỏi nơi này trước rồi nói. Vâng, tiền bối. Nghe được Tô Lăng không cự tuyệt, Phương Duyên liền vội vàng đứng dậy,
đồng thời đáp. Sau đó, hai người liền rời khỏi nơi này. Mà sau khi hai người đi không lâu, quả thực có mấy đợt tu sĩ chạy đến xem xét tình hình vì động tĩnh ở bên này. Bất quá, sau khi kiểm tra một phen không phát hiện được gì, những tu sĩ này cũng lần lượt rời đi. Một canh giờ sau, Tô Lăng dưới sự dẫn đường của Phương Duyên, đi tới một tòa thành trì của Ngu Quốc. Tiền bối, tòa thành này tên là Triều Thành, là tòa thành gần Thanh Huyền môn nhất, 370 năm trước thuộc về Tĩnh Quốc, sau khi Tĩnh Quốc bị Ngu Quốc diệt liền thuộc về Ngu Quốc. Cửa thành, dòng người qua lại tấp nập, Tô Lăng và Phương Duyên hòa vào trong đó. Phương Duyên đi theo sau lưng Tô Lăng, truyền âm giảng giải lịch sử của Triều Thành một cách nhiệt tình. Tô Lăng thì tỏ vẻ chuyên chú lắng nghe. Sau khi rời khỏi nơi Tô Lăng tu luyện, Tô Lăng liền bảo Phương Duyên dẫn hắn đến tòa thành gần nhất. Phương Duyên không hề nghi ngờ, bởi vì điều này vô cùng phù hợp với thuyết pháp cao nhân bế quan nhiều năm xuất thế, muốn xem tu tiên giới đương kim. Nhưng trên thực tế, Tô Lăng chẳng qua là vì duy trì hình tượng cao nhân, tiện thể nghiên cứu một chút chân khí vừa mới tu luyện được mà thôi. Tu sĩ luyện khí kỳ, tu luyện được năng lượng là chân khí, chỉ khi trúc cơ, chân khí mới biến chất thăng hoa, từ đó chuyển đổi thành chân nguyên. Đây là thưởng thức mà Tô Lăng biết được thông qua thông tin về cuộc đời của các tu sĩ Thanh Huyền môn. Mà chân khí và chân nguyên, khác biệt giữa hai loại khá lớn. Trong nửa canh giờ trên đường đến Triều Thành này, Tô Lăng đã thử vận chuyển chân khí ở các nơi trên thân thể. Ngoại trừ cảm giác mát lạnh, có thể hơi làm dịu sự mệt mỏi của thân thể và khiến tay chân linh hoạt hơn, thì không có gì đặc biệt. Đây là tác dụng của chân khí trên cảm giác của thân thể. Mà trong nhận thức về thưởng thức tu tiên mà hắn biết được, luyện khí kỳ càng nhiều là đem chân khí tác dụng vào pháp khí hoặc pháp bảo. Nhưng trên người Tô Lăng, ngoại trừ túi trữ vật tùy thân của Hàn Tùng mà hắn nhập vào, không có pháp khí hoặc pháp bảo nào khác. Thế là, Tô Lăng tự nhiên mở túi trữ vật tùy thân của Hàn Tùng. Là tu sĩ kim đan kỳ, trong túi trữ vật của Hàn Tùng quả thực có không ít đồ, có không ít ngân lượng dùng trong thế tục, mấy bộ quần áo, còn có mấy kiện pháp khí và ít hứa đan dược. Bất quá, so với những đồ vật này, Tô Lăng kỳ thực càng cảm thấy hứng thú với bản thân chiếc túi trữ vật. Một cái túi bề ngoài chỉ to bằng bàn tay, bên trong lại có không gian lớn đến mấy mét khối. Nếu đặt ở thế giới khoa huyễn, đây chính là kỹ thuật trồng chất không gian thực thụ. Đáng tiếc, trong tu tiên giới, tu sĩ hiểu rõ luyện khí quá ít, đồng thời cảnh giới đều tương đối cao, không thích hợp để Tô Lăng chơi chọc vào lúc này. Hơn nữa, hắn nhìn trộm thông tin về cuộc đời cũng chỉ có thể nhìn thấy quá trình luyện khí của đối phương, không thể nắm giữ huyền bí trong đó. Cái gọi là biết vậy nhưng không hiểu vì sao, chính là như vậy. Bởi vậy, tuy cảm thấy hứng thú, nhưng không có manh mối, Tô Lăng cũng không đi sâu nghiên cứu. Dừng chân ở tiểu lâu này ăn chút gì, nghỉ ngơi một chút đi. Đi trên đường trong thành, khi đi ngang qua một tiểu lâu, Tô Lăng bỗng nhiên mở miệng, cắt ngang Phương Duyên đang giảng giải lịch sử của Ngu Quốc. Phương Duyên ngẩn ra, nhưng sau đó tự nhiên cũng không nói gì, vội vàng cười đáp, "Vâng, tiền bối." Sau đó, hai người liền cùng nhau đi vào tiểu lâu, tìm một chỗ ngồi gần đường ở lầu 2. "Tiểu nhị, mau đem rượu ngon thức ăn ngon ở đây của các ngươi lên." Phương Duyên tiện tay ném ra một thỏi bạc cho tiểu nhị đi tới, bình thản nói. Hắn chỉ ân cần khách khí với Tô Lăng, đối với người bình thường, hắn lại là tiên trưởng tiên môn, tự có một phen ngạo khí. "Vâng, khách quan chờ một lát." Tiểu nhị nhận lấy bạc, ước lượng bằng tay, lập tức tươi cười rạng rỡ trả lời và nhanh chóng xuống lầu phân phó nhà bếp. Đợi tiểu nhị đi rồi, bỗng nhiên, trong đầu Phương Duyên vang lên một giọng nói, "Ngươi có biết vì sao tốc độ dẫn khí của lão phu khi tu luyện vừa rồi lại nhanh như vậy không?" Phương Duyên vừa nghe xong không khỏi ngẩn ra, nhưng chợt liền nghiêm nghị trong lòng. Truyền niệm, đây là năng lực mà ít nhất cao nhân kim đan kỳ mới có. Tô Lăng thể hiện ra năng lực này, khiến Phương Duyên vốn đã bị thuyết phục, trong lòng càng thêm tin phục. Hắn cung kính truyền âm trả lời, "Xin tiền bối chỉ điểm." Tô Lăng nghe xong, không hề giấu giếm, đem tổng kết về bản chất của luyện khí tu chân ở thế giới này mà hắn kết hợp thông tin về cuộc đời của Hàn Tùng và đám môn nhân Thanh Huyền môn, còn có cảm nhận của bản thân khi tu luyện, nói cho Phương Duyên theo cách nói của thế giới này. Phương Duyên nghe xong, lập tức vô cùng chấn động. Thì ra là thế, thì ra là thế. Mặt mày tràn đầy vẻ khó tin, lại bừng tỉnh đại ngộ tự lẩm bẩm một hồi, hắn bỗng nhiên cười gượng nhìn về phía Tô Lăng, truyền âm nói, "Tiền bối dạy bảo lần này, hơn cả 100 năm tu hành của tiểu nhân. Nhưng nếu là đạo lý như vậy, chẳng phải nói, tiểu nhân căn bản không có cách nào tu hành nhanh chóng như tiền bối sao? Ngược lại cũng không phải như vậy." Tô Lăng bình thản, lại truyền niệm cho Phương Duyên, đạo thể linh căn đặc thù của những thiên tài đại tông môn kia, bản chất chính là thân thể mạnh hơn người bình thường, phương diện hồn phách không có cách nào cường đại, lại có thể ra tay từ phương diện thân thể. Chỉ cần ngươi có thể rèn luyện ra thân thể mạnh mẽ hơn người bình thường, hoặc là có linh đan diệu dược thay đổi thể chất của bản thân, như vậy tốc độ tu luyện tự nhiên cũng sẽ tăng theo. Rèn luyện ra thân thể mạnh mẽ hơn người bình thường, linh đan diệu dược thay đổi thể chất. Phương Duyên nghe vậy, không khỏi lại cười gượng truyền âm nói, "Tiền bối thật sự coi trọng tiểu nhân, rèn luyện ra thân thể mạnh mẽ hơn người bình thường nói thì dễ. Tuy tu tiên giới có pháp luyện thể, nhưng đều đáng quý, muốn có được vô cùng khó khăn. Về phần linh đan diệu dược thay đổi thể chất, loại bảo bối này càng không phải tu sĩ luyện khí kỳ nhỏ bé như ta có thể tiếp xúc đến." Nói xong, hắn liên tục thở dài lắc đầu. Tô Lăng thấy vậy, trong lòng buồn cười,
Rõ ràng đối phương đang bán thảm, muốn xem có thể có được lợi ích gì từ hắn hay không bằng bộ dạng rên rỉ thở dài này. Bất quá, đây chính là hiệu quả mà hắn mong muốn. Tất nhiên, Tô Lăng không nói gì, mà đối với bộ dạng rên rỉ thở dài của Phương Duyên làm như không thấy. Tiểu tử này quá mức cẩn thận, nếu hắn chủ động mở miệng, e rằng còn khiến đối phương cảnh giác, cho nên hiện tại vẫn chưa phải thời cơ. Mà sau khi thấy Tô Lăng làm như không thấy, Phương Duyên lập tức hiểu rõ, bán thảm là vô dụng. Đối phương là lão quái đã sống không biết bao nhiêu tuổi, sớm đã thành tinh, chút thủ đoạn nhỏ này của hắn làm sao đối phương không nhìn ra. Thế là, Phương Duyên quét sạch bộ dạng ai oán, ánh mắt sáng rực nhìn về phía Tô Lăng, thẳng thắn truyền âm nói, tiền bối đã chỉ dạy tiểu nhân đạo lý tu hành lần này, nghĩ đến tất có phương pháp giải quyết, nếu tiền bối chịu ban cho tiểu nhân phần cơ duyên này, tiểu nhân ngày sau tu thành, tất báo đáp đại ân đại đức của tiền bối. Tuy nhiên, nghe Phương Duyên nói lời này, Tô Lăng lại lắc đầu, nói, nhân quả không thể gánh vác, không phải lão phu keo kiệt, mà là đạo nhân quả, nếu không cần thiết, không nên nhiễm. Phương Duyên nghe vậy, nhíu mày, còn muốn nói thêm gì đó. Nhưng vào lúc này, tiểu nhị dưới lầu lại bưng thức ăn rượu ngon đi lên. Ăn đồ vật đi. Tô Lăng trực tiếp cắt ngang Phương Duyên muốn nói chuyện. Phương Duyên nghe xong, há miệng, muốn nói gì đó, nhưng cuối cùng vẫn không nói gì. Sau đó, hai người bắt đầu ăn đồ vật, không nhắc lại chủ đề này. Ăn xong đồ vật, Tô Lăng và Phương Duyên liền rời khỏi Tử lâu, tiếp tục đi dạo trong triều thành. Đợi đến khi du lịch xong triều thành, hai người liền rời khỏi triều thành, tiếp tục đi đến nơi khác. Trong khoảng thời gian sau đó, Tô Lăng và Phương Duyên liền du tẩu khắp các tòa thành trì trong Ngũ Quốc. Mỗi khi đến một nơi, Phương Duyên đều sẽ giảng giải cho Tô Lăng tình hình cơ bản và lịch sử của nơi đó. Trong lúc đó, Phương Duyên không còn nhắc đến việc ban cho cơ duyên với Tô Lăng nữa. Thời gian trôi qua, thoáng chốc đã hơn nửa năm. Tô Lăng dưới sự dẫn đường của Phương Duyên cũng đã đi dạo hơn phân nửa Ngũ Quốc. Ngày hôm ấy, hai người đi trên một chiếc xe ngựa, chạy trên quan đạo phía bắc Ngũ Quốc. Ngoài xe ngựa, người đánh xe ra sức đánh xe. Mà trong xe ngựa, Phương Duyên nhiệt tình vẫn như cũ, tiếp tục vì Tô Lăng giảng giải phong thổ phía bắc Ngũ Quốc. Tô Lăng thản nhiên lắng nghe. Khi Phương Duyên giảng giải xong một đoạn phong thổ phía bắc Ngũ Quốc, Tô Lăng bỗng nhiên mở miệng, giọng điệu vẫn bình thản, "Phương tiểu tử, ngươi đi theo lão phu du lịch khắp nơi bao lâu rồi?" Phương Duyên nghe vậy khẽ giật mình, sau đó cung kính trả lời, "Bẩm Tô tiền bối, hơn nửa năm." "Tốt." Tô Lăng bình thản nói, "Hơn nửa năm, ngươi dẫn lão phu du lịch sông núi Ngũ Quốc, còn vì lão phu giảng giải lịch sử của Ngũ Quốc, biểu hiện rất tốt." "Tô tiền bối quá khen, Phương Duyên đi theo tiền bối cũng học được rất nhiều điều." Phương Duyên nghe xong, vội vàng khách khí chắp tay nói. Hắn nói lời này không phải khách sáo, bởi vì ngoại trừ bản chất của luyện khí tu chân ban đầu, Tô Lăng không hề dạy hắn bất kỳ điều gì, bởi vì Tô Lăng cũng không có gì để dạy hắn. Hắn tuy biết hiểu không ít lý luận và kinh nghiệm tu hành, nhưng đều đến từ năng lực bản thân toàn chi, không thể lộ ra ngoài. Bất quá, điều này lại phù hợp với việc hắn phải làm sau đó. Chỉ thấy Tô Lăng nghe Phương Duyên nói xong, tiếp tục thản nhiên mở miệng nói, "Không cần khách khí như vậy, có dạy hay không, lão phu trong lòng tự biết. Trong nửa năm này, ngoại trừ bản chất của luyện khí tu chân, lão phu không hề dạy cho ngươi bất kỳ điều gì, ngươi có biết vì sao không?" Đến rồi. Nghe đến đây, Phương Duyên lập tức kích động trong lòng, vội vàng cúi đầu trả lời, "Tiểu nhân không biết." Nhưng kỳ thực, hắn biết, hoặc là nói, hắn đoán được. Khi nửa năm trước, tại khách sạn ở Triều Thành kia, Tô lão quái nói nhân quả không thể gánh vác, hắn liền hiểu rõ, lão quái này là một tu sĩ cực kỳ coi trọng nhân quả. Cũng bởi vậy, hắn mới trong nửa năm này không hề nhắc lại lời thỉnh cầu trước đó, đồng thời nhiệt tình không hề giảm, dẫn đối phương thưởng ngoạn phong cảnh Ngũ Quốc. Hiện tại xem ra, nỗ lực không cầu báo đáp nửa năm nay của hắn, cuối cùng cũng có báo đáp. Tất nhiên, hắn đã từng tưởng tượng qua rất có thể sẽ bị đối phương chơi khăm. Bất quá, trước tiên duyên, hắn không ngại đánh cược một phen. Dù sao cũng chỉ lãng phí chút thời gian mà thôi, khi hắn cảm thấy lãng phí thời gian không đáng, tự nhiên sẽ tìm cách rời đi. Mà theo tình hình trước mắt, hắn đã thành công. Cũng ngay khi Phương Duyên tâm tư linh hoạt, hiện lên rất nhiều suy nghĩ. Trong xe ngựa, Tô Lăng lại bình thản mở miệng, trả lời Phương Duyên, bởi vì nhân quả. Nói chuyện, bàn tay hắn giấu trong tay áo đột nhiên nhanh chóng nhúc nhích, nhanh chóng chắp lên hai viên thịt, tách rời khỏi thân thể hắn, rơi vào lòng bàn tay hắn. Sau đó, liền thấy hắn giơ tay lên, đưa bàn tay giấu trong tay áo ra, mở ra, lộ ra hai viên thịt trong lòng bàn tay. Đan này tên là Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, ăn vào có thể tẩy kinh phạt tủy, cải thiện tư chất tu hành, có thể bù đắp nhân quả phụng dưỡng lão phu nửa năm qua này của ngươi. Tô Lăng vẻ mặt không thay đổi nói, đây cũng là nguyên nhân lão phu chưa từng dạy ngươi. Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Nghe được lời giới thiệu của Tô Lăng, nhìn hai viên đạn giống như viên thịt trong tay Tô Lăng, nội tâm Phương Duyên lập tức mừng rỡ. Bất quá, vẻ mặt hắn lại kinh ngạc nhìn về phía Tô Lăng, không ngừng nói, "Tiền bối, ngài muốn rời đi sao?" "Ừ." Tô Lăng nhìn Phương Duyên diễn trò giả dối, không hề vạch trần, chỉ khẽ gật đầu, "Hơn nửa năm qua, lão phu cũng đã hiểu rõ đại khái về tu tiên giới đương kim, đã đến lúc rời đi." Trong hơn nửa năm này, hắn cũng coi như đã thông qua miệng Phương Duyên và kiến thức trên đường đi, tẩy trắng sự hiểu biết về thế giới này, hình thành một logic hoàn chỉnh. Theo lẽ thường,
Việc tiếp theo đương nhiên là chuyện chính liên quan đến nhiệm vụ thăng duy chi chiến. Tiền bối, Phương Duyên nghe được câu trả lời của Tô Lăng, vẫn đang diễn trò giả dối. Tô Lăng cũng rất phối hợp, trực tiếp ném 2 viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan cho đối phương, vô cùng thoải mái nói, đi đi, Phương tiểu tử, đừng làm ra vẻ. Tiên đạo mênh mông, trên đường đi thăng trầm quá nhiều, nếu ngươi không học được cách thích ứng, sớm muộn sẽ bị tình cảm ràng buộc, không đi được xa. Nói xong, liền thấy thân hình hắn lơ lửng bay lên, trực tiếp từ trong xe ngựa bay ra, lên phía bầu trời. Một màn này lập tức khiến mắt Phương Duyên co rút lại. Không mượn vật ngoài, bay lượn phi hành. Đây chính là năng lực mà Nguyên Anh lão quái mới có. Giờ khắc này, Phương Duyên thực sự bị chấn động. Trước đó hắn từ việc đối phương có thể truyền niệm, phán đoán Tô Lăng ít nhất là cao nhân kim đan kỳ, nhưng hắn tưởng tượng cực hạn cũng chỉ cho rằng Tô Lăng là tồn tại kim đan hậu kỳ, chưa từng nghĩ Tô Lăng sẽ là một vị Nguyên Anh lão quái. Bởi vì, Nguyên Anh lão quái thực sự quá hiếm. Toàn bộ Ngu quốc cũng chỉ có Thái Hạo Tông được tôn sùng là quốc giáo, mới có Nguyên Anh lão quái tọa chấn. Cho nên, khi Tô Lăng thể hiện ra năng lực không mượn vật ngoài, bay lượn phi hành, Phương Duyên lập tức bị chấn động tột đỉnh. Mà sau khi chấn động, hắn cũng cùng bay nhào ra khỏi xe ngựa, nửa người trên nhô ra màn xe, ngẩng đầu nhìn Tô Lăng đang từ từ bay đi, lớn tiếng bi thương nói, tiền bối, mang tiểu nhân cùng đi, tiểu nhân từ nhỏ không cha không mẹ, nửa năm qua làm bạn đã coi tiền bối là người thân, tiểu nhân nguyện cả đời này phụng dưỡng bên cạnh tiền bối dẫn tiểu nhân đi. Nguyên Anh lão quái trước mắt, Phương Duyên còn nhớ gì đến Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, nếu có thể đi theo bên cạnh một vị Nguyên Anh lão quái, lợi ích làm sao 2 viên đan dược cải thiện thể chất có thể so sánh được. Trên không trung, Tô Lăng lợi dụng niệm lực bay lên, nghe được tiếng hô to đầy tình cảm của Phương Duyên phía dưới, không khỏi khóe mắt hơi giật một cái. Nếu không phải đã nhìn qua thông tin về cuộc đời của Phương Duyên, với tình cảm dạt dào như vậy của đối phương, hắn thật sự có chút tin. Đáng tiếc, tiểu tử này không phải từ nhỏ không cha không mẹ, mà cha mẹ vẫn còn khỏe mạnh, vẫn là ông nhà giàu ở nơi nào đó trong Ngu quốc. Cũng không biết là cha mẹ và hoàn cảnh như thế nào mới có thể nuôi dưỡng ra nhân tài như vậy. Bất quá, mặc dù bị đối phương diễn, nhưng Tô Lăng không vạch trần, mà vẫn đóng vai hình tượng cao nhân, mang theo ý cười thoải mái, truyền âm, Phương tiểu tử, hữu duyên sau này sẽ gặp lại, đừng cưỡng cầu. Truyền xong ý niệm này, thân hình Tô Lăng liền nhanh chóng bay về phía xa. Trên xe ngựa, Phương Duyên nhô ra nửa người, ngây người nhìn bóng dáng Tô Lăng đang bay xa, vừa hối hận vừa hướng về. Hối hận là không sớm ôm đùi, nếu sớm biết đối phương là một vị Nguyên Anh lão quái, hắn đã không biểu hiện như vậy trong hơn nửa năm qua. Mà hướng về là thần thông năng lực mà cảnh giới Nguyên Anh thi triển. Không mượn vật ngoài, bay lượn phi hành. Đây mới là dáng vẻ tiên nhân nên có. Sau khi hướng về một lát, Phương Duyên lúc này mới tiếc hận thu hồi ánh mắt. Tiên sư, chúng ta còn muốn đi Bắc Phong thành không? Khi Phương Duyên thu hồi ánh mắt, thân hình nằm sấp ra khỏi xe ngựa từ từ đứng dậy, người đánh xe lúc này mới cả lâm nói. Vốn là một người đánh xe bình thường, hắn quả thực bị một màn vừa rồi chấn kinh. Bất quá, phàm nhân như hắn không thể phân biệt rõ sự khác biệt giữa các cảnh giới cao thấp, trong mắt hắn bất kể là Tô Lăng hay Phương Duyên đều là tiên sư. Nghe được người đánh xe hỏi thăm, Phương Duyên bình thản một tiếng. Sau khi Tô Lăng rời đi, hắn lại khôi phục thái độ quan sát của tu tiên giả đối với phàm nhân. Vâng. Người đánh xe nghe xong, lúc này mới vội vàng gật đầu, tiếp tục đánh xe. Mà trong xe ngựa, về lại bản thân mình, Phương Duyên lúc này mới ngồi trên giường, lấy ra 2 viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan kia, quan sát tỉ mỉ. Nếu như nói, trước đó hắn còn có chút lo lắng, thì hiện tại trong lòng hắn gần như không còn lo lắng nữa. Đối phương là lão quái Nguyên Anh cấp xuất quan, nếu thực sự có ác ý với hắn căn bản không có bất kỳ năng lực phản kháng nào. Ngược lại, trong nửa năm này, giữa bọn họ còn có một chút giao tình. Mặc dù không thể đi theo bên cạnh đối phương vô cùng đáng tiếc, nhưng thu được 2 viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan này cũng coi như là vật siêu giá trị. Có 2 viên linh đan có thể tẩy kinh phạt tủy, cải thiện thể chất này, lại thêm trụ quang mảnh vỡ gia tốc, đợi một thời gian, ta nhất định có thể có một vị trí trong tu tiên giới này. Vừa nghĩ đến đây, Phương Duyên hận không thể lập tức trở về phụ cận Triều Thành, đào trụ quang mảnh vỡ mà hắn giấu đi ra, sau đó kết hợp 2 viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan này, bế quan tu hành một phen. Bất quá, quen thuộc cẩn thận, cuối cùng hắn vẫn nén lại, không làm như vậy. Hắn đầu tiên là cất kỹ Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, sau đó đi theo người đánh xe đến Bắc Phong thành vốn là mục tiêu của bọn họ. Tại Bắc Phong thành, hắn tìm một chỗ sân nhỏ, không bước chân ra khỏi cửa hơn 1 tháng, trong lúc đó không ngừng bí mật quan sát, xác nhận không có người giám thị hoặc theo dõi mình, hắn mới rời khỏi Bắc Phong thành trong đêm, chạy về Triều Thành. Sau đó, hắn lại ở Triều Thành nửa tháng, lúc này mới rời khỏi Triều Thành, quay trở về một tòa sơn mạch cách Thanh Huyền môn hơn 10 dặm, đào trụ quang mảnh vỡ được giấu ở một vách đá lên. Ngay sau đó, hắn liền không dừng lại một lát, tìm một sườn đồi ít người lui tới, mở ra một bí động, bắt đầu bế quan tu luyện. Trước đó đã thử dùng trụ quang mảnh vỡ tu luyện, lần này trước phục dụng Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, tẩy kinh phạt tủy, cải thiện thể chất. Trong bí động, Phương Duyên đã chuẩn bị kỹ càng mọi thứ để bế quan, lấy ra một viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, ánh mắt tràn đầy hưng phấn không thể kiềm chế. Không do dự, hắn giơ tay lên, ngẩng đầu, liền nuốt Triều Mộ Nhân Nguyên Đan vào miệng.
Mà Triều Mộ Nhân Nguyên Đan quả nhiên không hổ là linh đan, vừa vào miệng liền tan. Phương Duyên chỉ cảm thấy Triều Mộ Nhân Nguyên Đan trượt vào trong cơ thể hắn, sau đó, hắn cảm giác cơ bắp trên cơ thể mình bành trướng. Hình thể vốn gầy gò, trong nháy mắt khỏe mạnh hơn không ít. Đồng thời, một cảm giác tràn ngập lực lượng cũng tràn ngập toàn thân hắn trong khoảnh khắc. Tốt cho một viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Phương Duyên ánh mắt tràn đầy hưng phấn, không thể chờ đợi được liền bắt đầu vận chuyển Thái Thượng Thanh Huyền Công, muốn xem tốc độ tu luyện khác với trước đó như thế nào. Cùng lúc đó, Tô Lăng đang tĩnh tu ở một nơi sơn linh thủy tú ở Ngưu Quốc, khẽ nhíu mày, sau đó chậm rãi mở mắt ra, lẩm bẩm, không ngờ còn có thu hoạch ngoài dự kiến. Dành nửa năm thời gian, du lịch sông núi Ngưu Quốc, quan sát thế giới này, sau đó khi chia tay, dùng huyết nhục của bản thân hóa thành đan dược, để Phương Duyên nhìn như nuốt vào, kỳ thực là ký sinh khống chế giám thị đối phương, cuối cùng phát hiện ra trụ quang mảnh vỡ. Đây chính là bước đầu tiên trong kế hoạch của Tô Lăng. Mà xét về bề ngoài, kế hoạch này không có bất kỳ sơ hở nào, lừa gạt được sự giám sát của siêu duy sát. Khi mới đến một thế giới mới, đầu tiên phải quan sát tình hình, đây là lẽ thường tình. Sau khi quan sát xong, liền muốn phát triển thế lực, đây cũng là chuyện thuận theo tự nhiên. Ở thế giới trước, ba loại thuộc tính thân thể đạt đến cực hạn trị số của thế giới một chiều, thân thể huyết nhục của Tô Lăng có được năng lực ký sinh giống như Adam. Đồng thời, vì hai thuộc tính ý thức của Tô Lăng vượt xa Adam, thậm chí vượt xa ba loại thuộc tính thân thể đạt đến cực hạn của thế giới một chiều của hắn. Bởi vậy, hắn có thể khống chế huyết nhục của bản thân một cách tỉ mỉ, tinh vi. Hắn có thể phân ra lực lượng tinh thần ký sinh vào trong từng giọt máu thịt và tăng cường khống chế. Năng lực như vậy, thích hợp nhất để khống chế người. Tô Lăng ở thế giới 3 chiều hiện thực, bị giới hạn thời gian 24 giờ của thẻ đồng thăng duy, không thể sử dụng năng lực này liên tục, nhưng ở trong thế giới trò chơi siêu duy sát, hắn có thể sử dụng năng lực này liên tục. Bởi vậy, việc hắn dùng năng lực này để khống chế Phương Duyên là chuyện bình thường. Về phần trong quá trình này, phát hiện bí mật của Phương Duyên, đó đơn thuần là niềm vui ngoài ý muốn. Không do dự, Tô Lăng đứng dậy rời khỏi nơi ngồi xếp bằng tĩnh tu, đuổi theo Phương Duyên. Hô hô, hô hô. Quần áo không gió mà bay, phấp phới. Nhắm hai mắt, Phương Duyên đang tu luyện vận chuyển Thái Thượng Thanh Huyền Công, cảm nhận được tốc độ lưu chuyển kinh người của thiên địa linh khí trong cơ thể, còn có chân khí chuyển hóa với tốc độ kinh người trong đan điền, tâm tình không khỏi thập phần bành trướng. Triều Mộ Nhân Nguyên Đan và trụ quang mảnh vỡ kết hợp, quả nhiên đã khiến tốc độ tu luyện của hắn tăng lên rất nhiều. Trụ quang mảnh vỡ khiến tốc độ lưu chuyển của thiên địa linh khí được dẫn vào trong cơ thể hắn kinh người, thời gian tiểu chu thiên ngày thường giảm đi gần một nửa. Mà Triều Mộ Nhân Nguyên Đan thì cải thiện thể chất của hắn, khiến hắn sau khi loại bỏ tính bạo và tạp chất của thiên địa linh khí, tốc độ chuyển hóa thành chân khí tăng lên rất nhiều. Kết hợp cả hai, tốc độ luyện khí của hắn ít nhất nhanh gấp 3-4 lần so với ngày thường. Mặc dù tốc độ như vậy vẫn không thể so sánh với Nguyên Anh lão quái kia, nhưng đã vượt xa tu sĩ cùng thế hệ mà hắn thấy ở Thanh Huyền môn. Cho dù là đệ tử thiên tài của những đại môn phái kia, tốc độ tu hành cũng không hơn thế này là bao. Ý nghĩ này lóe lên trong lòng Phương Duyên. Sau đó, hắn liền tiếp tục chìm đắm trong tu luyện, không thể tự kiềm chế. Không biết qua bao lâu, khi hắn tu luyện đến mức cảm thấy có chút đói bụng, hắn mới dừng tu luyện, mở mắt ra, chuẩn bị lấy chút tích cốc đan từ trong túi trữ vật ra để dùng. Nhưng đột nhiên, động tác đưa tay về phía túi trữ vật của hắn khựng lại. Một lúc sau, hai mắt hắn trợn to, có chút thất kinh nhìn về phía nghiêng phía trước. Chỉ thấy ở phía nghiêng trước vị trí hắn ngồi xếp bằng, một bóng dáng quen thuộc không biết xuất hiện ở đó từ lúc nào, đang dựa vào vách tường bí động, hai tay khoanh trước ngực, mỉm cười nhìn hắn. Tu luyện tốt chứ? Giọng nói nhẹ nhàng hỏi thăm quen thuộc truyền đến. Phương Duyên sau khi nghe được, lúc này mới hoàn hồn. Hắn đầu tiên liền muốn thu hồi trụ quang mảnh vỡ đang nâng trong lòng bàn tay. Nhưng năm ngón tay hắn còn chưa kịp khép lại, liền thấy tinh quang trong hai mắt Tô Lăng lóe lên, chỉ nghe phanh một tiếng, toàn bộ người hắn như diều đứt dây bay ngược ra ngoài. Cùng lúc đó, trụ quang mảnh vỡ bị hắn nâng trong lòng bàn tay cũng rời tay bay ra, sau đó lơ lửng giữa không trung, phảng phất bị một lực vô hình khống chế, từ từ trôi về phía bóng dáng quen thuộc kia. Trụ quang mảnh vỡ duy khí ẩn chứa lực thời gian, mảnh vỡ này có công năng gia tốc thời gian gấp 3. Nhìn thông tin hệ thống hiện ra trước mắt, Tô Lăng cười nhìn Phương Duyên đang bay ra ngoài, nhẹ giọng nói, không ngờ ngươi còn có bí mật như vậy. Ngươi? Phương Duyên bay ra ngoài, ngã xuống đất, sau khi nghe lời này vừa sợ vừa giận, không ngờ đường tu sĩ Nguyên Anh cảnh lại ti tiện như thế. Chuyện đến nước này, là một người thông minh, làm sao hắn còn không rõ. Hắn tưởng rằng mình đã bỏ ra hơn nửa năm thời gian, chiếm được lợi ích từ trong tay đối phương, nhưng trên thực tế lại là đối phương đã bỏ ra hơn nửa năm thời gian câu cá hắn, một luyện khí kỳ nhỏ bé, cuối cùng mưu đoạt trụ quang mảnh vỡ của hắn. Mặc dù thua dưới tay tu sĩ Nguyên Anh cảnh, hắn không lời nào để nói, nhưng hắn thực sự không hiểu, đối phương làm thế nào biết trong tay hắn có trụ quang mảnh vỡ. Hắn tự nhận lúc ấy thu hoạch được trụ quang mảnh vỡ, căn bản không có người khác ở đó. Chẳng lẽ là vì tu sĩ Nguyên Anh cảnh có năng lực tính ra trụ quang mảnh vỡ? Hoặc là đối phương có trụ quang mảnh vỡ khác, mà trụ quang mảnh vỡ có thể cảm ứng lẫn nhau. Hai ý nghĩ này vừa xuất hiện, liền nhanh chóng bị Phương Duyên bác bỏ. Nếu thật như vậy, trụ quang mảnh vỡ trên đời này sẽ không khó tìm như vậy.
Tâm niệm chuyển động, đại não Phương Duyên nhanh chóng vận chuyển, suy nghĩ cách thoát khỏi tình cảnh trước mắt. Không đến phút cuối cùng, hắn tuyệt đối sẽ không bỏ cuộc. Mà ngay khi Phương Duyên suy nghĩ phương pháp thoát khỏi khốn cảnh, Tô Lăng nghe hắn nói xong, lại bình thản cười nói, nếu như ta nói đây là một chuyện ngoài ý muốn, ngươi tin không? Ngươi cảm thấy ta nên tin không? Phương Duyên nhìn Tô Lăng, hỏi ngược lại. Đồng thời, dư quang của hắn đang quan sát bốn phía, suy tư từng phương án chạy trốn. Tô Lăng thấy thế, cũng tùy ý khẽ cười nói, ngươi nên tin. Ta ban đầu quả thực chỉ đơn thuần muốn khống chế ngươi mà thôi, thực sự không ngờ ngươi còn có bí mật như vậy. Đơn thuần muốn khống chế ta. Nghe nói như thế, Phương Duyên khẽ giật mình. Một lúc sau, sắc mặt hắn đột nhiên biến đổi, thốt ra, Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Trong quá trình tiếp xúc giữa hai người, thứ duy nhất có thể khống chế hắn chính là hai viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan kia. Phương Duyên phản ứng lại ngay lập tức. Còn không ngốc. Tô Lăng lại nhẹ giọng cười, nói, bất quá, hai viên đan dược kia để ta có thể khống chế ngươi đồng thời, cũng cải thiện thể chất của ngươi, không phải sao? Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, Triều Mộ Nhân Viên Đan. Tô Lăng kỳ thực ngay từ đầu đã dùng một câu chơi chữ tiết lộ bản chất, chỉ có điều, Phương Duyên là thổ dân không hiểu mà thôi. Nghe được lời này của Tô Lăng, sắc mặt Phương Duyên lập tức trầm xuống. Chỉ thấy ánh mắt hắn nhìn chằm chằm Tô Lăng, mở miệng nói, nếu quả thật như lời ngươi nói, chỉ là đơn thuần muốn khống chế ta, vậy ta không rõ, ta chỉ là một tu sĩ luyện khí kỳ nhỏ bé, có tài đức gì đáng để một vị tu sĩ nguyên anh cảnh như ngài tốn công tốn sức, không tiếc hao phí hơn nửa năm thời gian bố trí cục diện như vậy. Hắn vẫn đang nỗ lực dùng lời nói kéo dài thời gian, suy nghĩ kế thoát thân. Nhưng đồng thời, đây quả thực cũng là điều hắn nghi hoặc trong lòng. Hắn là một tu sĩ luyện khí kỳ nhỏ bé, ngày thường ở Thanh Huyền môn cũng không lộ diện trước người đời, làm sao lại thu hút sự chú ý của một vị nguyên anh lão quái? Điều này căn bản không hợp lý. Tuy nhiên, một câu nói tiếp theo của Tô Lăng liền khiến Phương Duyên ngây người. Ai nói với ngươi ta là tu sĩ nguyên anh cảnh? Tô Lăng cười nhẹ hỏi lại. Phương Duyên nghe vậy, cả người ngây ra. Đúng vậy, đối phương quả thực chưa từng nói là tu sĩ nguyên anh cảnh, tất cả đều là do hắn phán đoán thông qua năng lực mà đối phương thể hiện ra. Nhưng nếu đối phương không phải tu sĩ nguyên anh cảnh, vậy đối phương dựa vào cái gì mà bay lên trời? Phương Duyên nghi hoặc trong lòng, liền muốn mở miệng hỏi thăm, tiếp tục trì hoãn thời gian. Nhưng đột nhiên, một cơn đau đớn bỗng nhiên từ trong ra ngoài, lan khắp toàn thân hắn. Hắn chỉ cảm thấy toàn thân cao thấp như bị vô số kim nhỏ đâm, trong đầu chỉ có từng đợt thống khổ liên miên không dứt, khiến hắn căn bản không thể suy nghĩ gì khác. Tuy nhiên, đau đớn kịch liệt vẫn là thứ yếu, một giây sau, Phương Duyên hoảng sợ phát hiện, da thịt trên cơ thể hắn bắt đầu nhuyễn động không kiểm soát. Mà theo nhúc nhích, da thịt bắt đầu phân hóa ra từng xúc tu nhỏ bé, những xúc tu này giống như giun sống, vặn vẹo chập chờn. Kinh khủng nhất là, Phương Duyên có thể cảm nhận được những xúc tu thịt này vặn vẹo chập chờn, nhất là dưới hai mắt hắn, xúc tu thịt phân hóa ra trên mặt, đang chập chờn đung đưa ngay dưới mí mắt hắn, điều này khiến hắn da đầu tê dại, trong lòng cảm thấy vô cùng kinh dị và sợ hãi. Ngay trong sự kinh dị và sợ hãi khiến Phương Duyên da đầu tê dại này, giọng nói ung dung của Tô Lăng truyền đến. Sau khi ăn vào Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, thân thể ngươi đã bị ta hoàn toàn khống chế, trừ khi ta chủ động tha cho ngươi, nếu không ngươi đừng nghĩ đến chuyện chạy trốn. Một câu nói nhẹ nhàng, lại khiến toàn thân Phương Duyên như rơi xuống hầm băng. Trước đó hắn còn đang suy nghĩ, hai viên đan dược kia khống chế hắn bằng cách nào, có phương pháp phá giải hay không. Nhưng bây giờ, sau khi trải qua dị biến huyết nhục vừa rồi, hắn đã hoàn toàn tuyệt vọng. Ngay cả da thịt trên cơ thể hắn đều đã dị hóa, không còn bị hắn khống chế. Sự khống chế như vậy khiến hắn làm sao phá giải. Giờ khắc này, Phương Duyên không khỏi mặt không còn chút máu, mất hết can đảm. Mà khi hắn mất hết can đảm, cơn đau kịch liệt và dị hóa trên người hắn cũng nhanh chóng rút đi. Lời nói của Tô Lăng lại nhẹ nhàng truyền đến, ngươi cũng không cần nản chí, chỉ cần ngươi ngoan ngoãn nghe lời, chờ ta rời đi tự sẽ thả ngươi tự do. Hơn nữa, không phải ngươi cũng đã tự mình cảm nhận được tốc độ luyện khí tăng lên sao? Ta có thể nói cho ngươi biết, chỉ cần dụng tâm giúp ta làm việc, tốc độ luyện khí của ngươi sau này còn có thể vượt qua dễ như trở bàn tay trên cơ sở này. Đã chiêu mộ được nhân viên, như vậy tự nhiên là đến lúc vẽ bánh. Huống chi, Tô Lăng kỳ thực cũng không nói dối. Viên đan dược mà Phương Duyên nuốt vào nhìn có vẻ rất nhỏ, nhưng với thuộc tính trị số cao tới 999.99 của Tô Lăng, viên đan dược nhỏ đó ẩn chứa thuộc tính trị số cũng tương đối đáng kể. Cũng bởi vậy, sau khi Phương Duyên nuốt vào, dưới sự khống chế của Tô Lăng, những máu thịt kia phân tán khắp toàn thân Phương Duyên, thực sự đã tăng cường độ thân thể của Phương Duyên lên không ít. Mà sau khi cường độ thân thể tăng lên, thiên địa linh khí có thể tiếp nhận tự nhiên cũng nhiều hơn, tốc độ luyện khí cũng tăng lên là chuyện bình thường. Thậm chí, nếu Tô Lăng cố ý trực tiếp khống chế những máu thịt kia ngăn cản chân khí sau khi chuyển hóa bồi bổ thân thể Phương Duyên, tốc độ tích lũy chân khí khi Phương Duyên tu luyện sẽ lại tăng lên đáng kể. Bất quá, làm như vậy, thân thể Phương Duyên không được chân khí bồi bổ sẽ vô cùng yếu ớt, luôn duy trì ở cường độ phàm nhân, hơn nữa cũng sẽ không được kéo dài tuổi thọ. Tô Lăng tuy chuẩn bị làm nhà tư bản, nhưng vẫn chưa đến mức đen tối như vậy. Thật sao? Phương Duyên mất hết can đảm, sau khi nghe Tô Lăng vẽ bánh, miễn cưỡng nặn ra nụ cười hỏi.
Mặc dù hắn không tin đối phương thực sự sẽ tha cho hắn, nhưng việc đối phương đề cập đến tốc độ luyện khí tăng lên lại khiến hắn động lòng. Sau khi phục dụng cái gọi là Triều Mộ Nhân Nguyên Đan kia, tốc độ luyện khí của hắn quả thực đã tăng lên một đoạn. Mà bây giờ, hắn còn có một viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan trong tay. Nếu hiệu quả của loại đan dược này có thể cộng dồn, như vậy tốc độ luyện khí của hắn thật sự có thể tăng lên lần nữa. Chỉ là không biết, Triều Mộ Nhân Nguyên Đan này trong tay đối phương có bao nhiêu. Mặc dù ăn nhiều loại đan dược này, e rằng càng khó thoát khỏi sự khống chế của đối phương, nhưng việc đã đến nước này, hắn chỉ có thể nhìn về mặt tốt. Hơn nữa, hắn tin rằng, tu tiên giới rộng lớn như vậy, nhất định có phương pháp phá giải loại đan dược này. Nếu không, đối phương dựa vào năng lực khống chế của viên thuốc này, hẳn là đã sớm khống chế toàn bộ tu tiên giới mới đúng. Vừa nghĩ đến đây, tâm tình suy sụp của Phương Duyên bắt đầu dần dần khôi phục. Tự nhiên là thật. Tô Lăng trả lời Phương Duyên bằng một nụ cười. Đến đây, buổi tuyển dụng này coi như hoàn toàn kết thúc. Phương Duyên, người đã điều chỉnh lại tâm tình, nhìn Tô Lăng, mở miệng dò hỏi, tiền bối, tiểu nhân muốn mạn phép hỏi một câu, tiếp theo tiền bối muốn tiểu nhân làm gì? Mặt khác, không biết hiệu quả của Triều Mộ Nhân Nguyên Đan có thể cộng dồn sử dụng không? Trước đó một khắc còn đang mắng to Tô Lăng ti tiện, sau một giây khi nhận rõ hiện thực, Phương Duyên liền lại phát huy bản lĩnh co được giãn được một cách nhuần nhuyễn. Trên mặt hắn là vẻ nghiêm túc, phảng phất như chuyện vừa rồi chưa từng xảy ra. Hiệu quả của Triều Mộ Nhân Nguyên Đan tự nhiên có thể cộng dồn sử dụng, chỉ có điều ngươi nên suy nghĩ kỹ, phục dụng càng nhiều sẽ càng bị ta khống chế sâu hơn. Tô Lăng có chút kinh ngạc, đầu tiên là trả lời câu hỏi thứ hai. Triều Mộ Nhân Nguyên Đan tức là huyết nhục của hắn, ẩn chứa thuộc tính trị số, tự nhiên là phục dụng càng nhiều, tích lũy thuộc tính trị số càng nhiều, từ đó hiệu quả tăng cường thân thể cũng càng mạnh. Hắn vốn cũng chuẩn bị dùng phương pháp này để tiếp tục khống chế càng nhiều tu sĩ để sử dụng cho bản thân. Dù sao những huyết nhục này đều chịu sự khống chế tinh chuẩn của hắn, thu hồi cũng chỉ trong một ý nghĩ. Bất quá Phương Duyên chủ động hỏi thăm, lại khiến hắn có chút ngoài ý muốn. Rất rõ ràng, tiểu tử này có dã tâm bừng bừng, cực kỳ có ý tưởng với Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Đáng tiếc, dưới sự chênh lệch thông tin, dã tâm của đối phương nhất định là một bi kịch. Đã vào cửa tiền bối, tiểu nhân sớm đã không màng sinh tử tự do, một lòng chỉ vì tiền bối hiệu lực, sao có thể e ngại chút tác dụng phụ nhỏ này. Phương Duyên sau khi nghe Tô Lăng nói xong, hiên ngang lẫm liệt nói, huống chi, nói cho cùng đây cũng không phải là tác dụng phụ gì, mà càng giống như một loại bảo hộ của tiền bối. Có thể tùy thời để tiền bối biết được hành tung, tiểu nhân chỉ cảm thấy sâu sắc vinh hạnh. Nhân tài. Nghe Phương Duyên nói những lời hoàn toàn khác biệt so với trước đó, Tô Lăng không khỏi không cảm thán về tài năng mặt dày và khéo léo trong giao tiếp của kẻ này. Sau khi cảm thán trong lòng, chỉ thấy Tô Lăng tiện tay ném đi, 3 viên đan dược rời tay bay về phía Phương Duyên. Phương Duyên nhanh tay lẹ mắt, tiến lên 2 bước, vung ống tay áo dài lên, liền quấn lấy 3 viên đan dược, bọc trong tay áo. Sau đó, hắn chậm rãi đưa tay, lấy ra 3 viên đan dược từ trong tay áo, chính là những viên đan dược giống hệt Triều Mộ Nhân Nguyên Đan mà hắn đã phục dụng trước đó. Việc đầu tiên ta muốn ngươi làm chính là dùng 3 viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan ta đưa cho ngươi, đi tìm 3 người tài giỏi đắc lực. Tô Lăng truyền niệm, cùng lúc Phương Duyên nhận lấy 3 viên thuốc, cũng truyền vào trong đầu hắn, chờ ngươi tìm được, ta tự có ban thưởng và phân phó. Vâng, tiểu nhân sẽ làm ngay, nhất định tìm được thủ hạ đắc lực cho tiền bối. Phương Duyên nhận được truyền niệm, lập tức nghiêm túc đáp. Dứt lời, hắn liền thăm dò đi ra ngoài bí động, mà Tô Lăng cũng không ngăn cản. Một lát sau, Phương Duyên thành công rời khỏi bí động. Khi vừa rời khỏi bí động, bước vào bên ngoài bí động, thần kinh căng thẳng của Phương Duyên lúc này mới thả lỏng. Điều này khiến toàn bộ người hắn suýt chút nữa không sụi lơ trên mặt đất. Hắn kỳ thực không hề nhẹ nhàng như vẻ bề ngoài. Ai, sau này chỉ có thể đi một bước xem một bước. Thở dài một tiếng, sau khi thả lỏng một lát, Phương Duyên liền lại tập trung ý chí, sau đó rời khỏi bí động, đi làm việc mà Tô Lăng phân phó. Mà trong bí động mà Phương Duyên đã rời đi, Tô Lăng lại không hề rời khỏi bí động mà Phương Duyên đã mở ra này, ngược lại còn quan sát xung quanh. Nơi này cũng được. Sau khi quan sát một phen, Tô Lăng khẽ gật đầu, sau đó liền ngồi xếp bằng xuống. Sau đó, hắn đầu tiên là nhìn thoáng qua thuộc tính trị số trước mắt. Thuộc tính: lực lượng 999.99, nhanh nhẹn 999.99, thể lực 999.99, trí lực 3789.64, tinh thần 3789.64, năng lượng 9.99. Công pháp: Thái Thượng Thanh Huyền Công, tầng thứ 3. Tu vi: luyện khí hậu kỳ. Trải qua hơn nửa năm du lịch sông núi Ngu Quốc, vừa đi vừa nghỉ tùy ý tu luyện, Tô Lăng đã đem Thái Thượng Thanh Huyền Công luyện đến tầng thứ 3, cũng đột phá đến luyện khí hậu kỳ. Trong thời gian này, hắn cũng quan sát mối quan hệ giữa thuộc tính năng lượng và công pháp và tu vi. Khi chỉ số thuộc tính năng lượng của hắn tích lũy đến 3, hắn liền đột phá tầng thứ 2 trong công pháp, tu vi cũng từ luyện khí sơ kỳ tiến vào luyện khí trung kỳ. Mà khi chỉ số thuộc tính năng lượng tích lũy đến 6, hắn liền đột phá đến tầng thứ 3 trong công pháp, tu vi cũng từ luyện khí trung kỳ tiến vào luyện khí hậu kỳ. Về sau, trong quá trình luyện khí hậu kỳ, chỉ số thuộc tính năng lượng của hắn liên tục tích lũy đến 9.99, sau đó liền không thể tăng trưởng nữa. Lúc này, căn cứ vào nội dung tu luyện của Thái Thượng Thanh Huyền Công,
Tô Lăng hiểu rõ hắn đã đạt đến đỉnh phong của luyện khí kỳ. Nếu muốn chỉ số năng lượng tăng trưởng lần nữa, liền phải để chân khí biến chất, chuyển hóa thành chân nguyên. Nói cách khác, hắn phải đột phá trúc cơ. Hiểu rõ điểm này, điều đầu tiên Tô Lăng nghĩ đến là lý luận mấy vị thuế biến mà hắn đã tổng kết trước đó. Trong những ván trò chơi trước, Tô Lăng đã kiểm chứng lý luận này. Khi chỉ số thuộc tính hàng đơn vị đột phá hàng chục, bất kể là thuộc tính nào, đều sẽ có thuế biến tương ứng. Mà khi hàng chục đột phá hàng trăm, cũng là như thế. Hiển nhiên, thuộc tính năng lượng này cũng phù hợp với lý luận này. Bởi vậy, Tô Lăng cũng suy nghĩ phát triển, liên tưởng đến rất nhiều điều. Chỉ số thuộc tính năng lượng đạt tới 9.99, muốn đột phá hàng chục phải đến trúc cơ, như vậy toàn bộ cảnh giới trúc cơ hẳn là quá trình tích lũy chỉ số thuộc tính năng lượng đến 99.99. Mà muốn lại đột phá hàng trăm, như vậy phải kết kim đan. Suy ra như vậy, chẳng phải nói cảnh giới Nguyên Anh đã đột phá hàng ngàn sao? Sau khi phân tích ra điểm này, Tô Lăng lập tức có hiểu biết sâu hơn về mức độ nguy hiểm của thế giới tiên hiệp này, đồng thời cũng ý thức được thế giới này quả thực có biện pháp thăng lên chiều không gian. Thế là sau đó, hắn mới lựa chọn tạm biệt Phương Duyên, sau đó chọn một nơi sơn linh thủy tú để tĩnh tu, mục đích chính là muốn trúc cơ. Tất nhiên, đây chỉ là vẻ bề ngoài, mục đích thực sự kỳ thực vẫn là muốn hành vi của bản thân lộ ra hợp lý. Bất quá, hiện tại hắn đã phát hiện niềm vui ngoài ý muốn, đồng thời thu được trụ quang mảnh vỡ từ trong tay Phương Duyên, như vậy việc tiếp theo phải làm, chính xác là trúc cơ. Mà khi đuổi tới, Tô Lăng đã quan sát hoàn cảnh bên ngoài bí động, bây giờ sau khi quan sát tình hình bí động, hắn cảm thấy nơi này cũng thích hợp để trúc cơ. Bởi vậy, hắn quyết định đột phá cảnh giới trúc cơ ở đây. Vì thế, hắn còn cố ý phân phó một số việc để Phương Duyên đi. Không phải, với năng lực của Tô Lăng, bất kể là dùng năng lực thôi miên hay là võ lực, muốn cưỡng chế khống chế một số người làm việc cho mình, vẫn rất nhẹ nhàng. Trước tu luyện ra một chút thực lực của thế giới này, tránh khi xảy ra chiến đấu lộ ra dị loại bị vây công, sau đó lại thu thập trụ quang mảnh vỡ, nghiên cứu biện pháp thăng lên hai chiều. Đây chính là kế hoạch tiếp theo của Tô Lăng. Sau đó, Tô Lăng liền bắt đầu trúc cơ. Hơn một tháng sau, trên sườn đồi, gió lớn ảo ảo. 4 bóng người từ đằng xa cưỡi ngựa, hướng về phía sườn đồi bên này mà đến. Rất nhanh, 4 người này 4 ngựa liền đi tới trước sườn đồi, cùng nhau nhảy xuống lưng ngựa. 4 bóng người này gồm 3 nam một nữ, bề ngoài nhìn đều ở độ tuổi hơn 20, không đến 30. Sau khi nhảy xuống ngựa, 2 nam một nữ trong 3 nam một nữ này cùng nhau nhìn về phía một nam thanh niên. Chỉ nghe trong đó duy nhất nữ tử khẽ nhíu mày nghi hoặc mở miệng nói, "Phương đại ca, ngươi không phải nói muốn dẫn chúng ta ra mắt một vị cao nhân tiền bối sao? Sao lại đưa chúng ta đến nơi này?" Nghe được lời nói của nữ tử, 2 nam tử khác cũng nhao nhao mở miệng. Đúng vậy, từ khi kết bạn với Phương huynh, liền liên tục nghe Phương huynh nhắc đến vị cao nhân này, nói thật, tại hạ thật sự rất hứng thú được diễn kiến vị cao nhân này. Ta cũng không phải đơn thuần vì diễn kiến vị cao nhân này, thuần túy là xem trọng Phương huynh. Phương huynh làm người thản nhiên, làm việc quang minh lỗi lạc, càng hào phóng, ngay cả bảo vật như Triều Mộ Nhân Nguyên Đan cũng chịu đem tặng chúng ta, quả thực là bạn thân. Nghe thấy lời này, 2 người khác cũng lần lượt gật đầu, ánh mắt nhìn về phía nam thanh niên kia tràn đầy tán thưởng. Mà nam thanh niên được tán thưởng lại mỉm cười ấm áp, miệng nói đâu có, quá khen, nhưng trên thực tế trong lòng đã bắt đầu mong đợi vẻ mặt của 3 người tiếp theo. Bạn thân, nếu là bạn thân, đương nhiên là có phúc cùng hưởng, có họa cùng chịu rồi. Nam thanh niên này, tự nhiên chính là Phương Duyên làm việc trở về. Mà 2 nam một nữ khác, chính là can tướng đắc lực mà Phương Duyên tìm kiếm cho Tô Lăng trong một tháng này. 2 nam thanh niên phân biệt tên là Trương Mộ Thanh và Tằng Bạch Nghị, nữ thì tên là Hà Mính Huyên. Trong đó, Trương Mộ Thanh là đệ tử nội môn của Thái Hạo Tông, môn phái lớn nhất Ngu Quốc. Mà Tằng Bạch Nghị và Hà Mính Huyên cũng đều là đệ tử nội môn của môn phái nổi danh ở Ngu Quốc, trong môn phái cũng có ổn định, lại không chỉ có một vị kim đan trưởng lão tọa chấn, không phải loại môn phái xuống dốc như Thanh Huyền môn từng có tu sĩ kim đan tọa chấn, nhưng cuối cùng bế tử quan thọ tận có thể so sánh. 4 người quen biết tại một buổi đấu giá ở chợ. Phương Duyên là người bán, đem Triều Mộ Nhân Nguyên Đan ký thác cho phòng đấu giá ở chợ bản địa để tiến hành đấu giá. Trương Mộ Thanh, Tằng Bạch Nghị, Hà Mính Huyên 3 người đều bị hấp dẫn bởi lời giới thiệu về việc tẩy kinh phạt tủy, cải thiện thể chất của Triều Mộ Nhân Nguyên Đan trên buổi đấu giá. Bất quá, thế giới này không có Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, những luyện đan sư ở chợ kia đều chưa từng thấy qua Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, không rõ đan dược này có hiệu quả như Phương Duyên nói hay không, bởi vậy, vì cẩn thận, phòng đấu giá để Phương Duyên tự mình làm chủ trì cho Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Mà điều này lại vừa vặn đúng ý Phương Duyên. Phương Duyên trực tiếp phô bày tác dụng của Triều Mộ Nhân Nguyên Đan tại hiện trường. Trong tay hắn vốn còn có một viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, hắn trực tiếp lấy ra, đặt cùng 3 viên khác, sau đó đầu tiên là hiện trường tu luyện một phen, phô bày tốc độ luyện khí của bản thân. Về sau, hắn trực tiếp để khách nhân tại hiện trường tự mình chọn một viên trong 4 viên thuốc, sau đó hắn hiện trường phục dụng, lại tu luyện xem hiệu quả. Hành vi dùng thân thử thuốc để quảng bá như vậy, tự nhiên khiến tất cả khách nhân ở đó đều sinh ra hứng thú với Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Dù sao, đan dược có thể cải thiện thể chất, tăng trưởng tốc độ tu hành luyện khí đều vô cùng chân quý, hơn nữa, rất nhiều loại đan dược này đều chỉ có hiệu quả khi phục dụng lần đầu tiên.
Hiện tại xuất hiện loại đan dược mới này, tự nhiên thu hút sự chú ý của các tu sĩ ở đó. Thế là, rất nhiều tu sĩ đều đứng dậy, muốn chỉ định Phương Duyên nuốt đan dược, đều sợ người khác là chim mồi mà Phương Duyên mời. Nhưng người đứng ra quá nhiều, lại cũng hoài nghi người khác là chim mồi, đều muốn tự mình chỉ định Phương Duyên phục dụng đan dược, không ai tin ai. Cuối cùng, Phương Duyên đưa ra một biện pháp, đó chính là mọi người công khai thân phận. Chọn ra một người có thân phận được đại đa số tu sĩ ở đây tán thành để chỉ định người phục dụng đan dược. Biện pháp này, mặc dù khiến rất nhiều tu sĩ nhíu mày, nhưng vì không có biện pháp nào tốt hơn, cuối cùng những tu sĩ này vẫn đồng ý, nhao nhao công khai thân phận của mình. Có người là con cháu của gia tộc tu tiên lớn nào đó, có người là cung phụng của tiên đường Ngũ Quốc, cũng có người là chân truyền của môn phái Kim Đan. Nhưng cuối cùng, khi Trương Mộ Thanh tiết lộ thân phận đệ tử nội môn của Thái Hạo Tông, tất cả những thân phận khác đều trở nên ảm đạm. Trước mặt môn phái lớn nhất Ngũ Quốc, các tu sĩ khác đều im lặng không thể phản bác. Không thể không nói, Phương Duyên đúng là một nhân tài. Lấy một buổi đấu giá quảng bá, khiến tất cả tu sĩ chủ động cầu mua viên Triều Mộ Nhân Nguyên đan độc hại kia đã đành, còn tiện thể biết được thân phận của các tu sĩ ở đó, tìm ra những người tài giỏi đắc lực. Có Thái Hạo Tông bảo đảm, Trương Mộ Thanh hoàn toàn xứng đáng thắng, chỉ định một viên trong 4 viên Triều Mộ Nhân Nguyên đan để Phương Duyên nuốt. Phương Duyên cũng không do dự, nuốt ngay tại chỗ, cơ bắp trên cơ thể hắn cũng phồng lên mạnh mẽ, có thể thấy rõ bằng mắt thường. Sau đó, Phương Duyên lại biểu diễn luyện khí một lần, tốc độ tu hành quả nhiên đã được nâng cao một đoạn. Một màn này lập tức khiến các tu sĩ ở đó hô hấp trở nên dồn dập. Tuy nhiên, đúng lúc này, sau khi Phương Duyên biểu hiện xong hiệu quả tu luyện của Triều Mộ Nhân Nguyên đan, hắn lại mở miệng, đem 3 viên thuốc còn lại lần lượt đưa cho Trương Mộ Thanh, Tăng Bạch Nghị, Hà Mính Huyên 3 người và bày tỏ ý muốn kết giao rất mãnh liệt. 3 người này là những người có thân phận cao nhất ở đó. Hành động như vậy khiến tất cả tu sĩ ngây ngẩn cả người. Mà Trương Mộ Thanh, Tăng Bạch Nghị, Hà Mính Huyên 3 người cũng ngây ngẩn cả người, nhưng vì đã ở trong thế lực đại tông môn lâu, bọn họ tuy kinh ngạc, nhưng cũng có thể hiểu được. Dù sao, ngày thường, những người nịnh bợ, tâng bốc bọn họ cũng không ít. Mà đối mặt với Triều Mộ Nhân Nguyên đan có thể cải thiện thể chất, lại chưa từng nghe qua, 3 người cũng không thể cưỡng lại sự dụ hoặc này. Thế là, 3 người vui vẻ nhận ý tốt của Phương Duyên và mềm lòng, cùng Phương Duyên đi tới sườn đồi này. Bọn họ cũng không lo lắng Phương Duyên có ác ý gì, dù sao tu vi của Phương Duyên bất quá luyện khí trung kỳ, mà 3 người bọn họ đều là luyện khí hậu kỳ, cách trúc cơ cũng chỉ một bước. Và lại, bọn họ đều đã công khai thân phận, phía sau đều là thế lực lớn ở Ngũ Quốc, cho dù là tu sĩ Kim Đan, nếu bọn họ không chủ động trêu chọc, cũng phải cân nhắc một chút khi muốn đối phó bọn họ. Cho nên, bọn họ không lo lắng cho sự an toàn của bản thân. Dù sao, tu sĩ cảnh giới trúc cơ hoặc Kim Đan chỉ càng tiếc mệnh hơn bọn họ, những luyện khí kỳ này, trên người bọn họ cũng không có đồ vật mà tu sĩ cảnh giới cỡ này thèm muốn. Huống chi, bọn họ cũng đều có chuẩn bị riêng. Đây chính là người mà ngươi tìm. Trên sườn đồi, Phương Duyên, Trương Mộ Thanh 4 người vừa đi vừa trò chuyện. Bỗng nhiên, trong đầu Phương Duyên vang lên một giọng nói, điều này lập tức khiến hắn thẳng lưng. Sau đó, liền thấy hắn không để ý đến Trương Mộ Thanh 3 người xung quanh, có chút khom người đứng dậy, chắp tay cung kính về phía bên ngoài sườn đồi. Đúng vậy, 3 người này lần lượt đến từ Thái Hạo Tông, Thiên Kiếm môn, Bách Hoa Cốc, bối cảnh thâm hậu, tâm nhãn cũng không ít, vô cùng phù hợp với yêu cầu của tiền bối. Hành động như vậy của hắn, lập tức khiến Trương Mộ Thanh, Tăng Bạch Nghị, Hà Mính Huyên 3 người ở bên cạnh nhíu mày. Phương Duyên huynh, lời này của ngươi là có ý gì? Trong 3 người, Trương Mộ Thanh, ánh mắt đột nhiên trở nên sắc bén, nhìn về phía Phương Duyên chất vấn. Hai người khác cũng đều nhìn Phương Duyên với vẻ mặt không thiện cảm, hoàn toàn không còn vẻ thưởng thức và hiền lành của bản thân trước đó. Mà Phương Duyên lại căn bản không thèm nhìn 3 người, tiếp tục duy trì tư thế khom người chắp tay. 3 người thấy thế, trong mắt Trương Mộ Thanh lóe lên vẻ tàn khốc, quyết định nhanh chóng nói, nơi này có trá, 3 người chúng ta trước bắt hắn lại. Dứt lời, liền thấy hắn dẫn đầu vỗ túi trữ vật bên hông, tế ra pháp khí, một thanh phi kiếm. Hai người khác nghe vậy, cũng nhao nhao hành động, chụp về phía túi trữ vật, chuẩn bị tế ra pháp khí của bản thân. Nhưng một giây sau, 3 người lại cùng nhau như bị sét đánh, thân thể chấn động, keng, một tiếng lưỡi mác thanh thúy truyền đến. Phi kiếm mà Trương Mộ Thanh tế ra mất đi khống chế, rơi xuống đất. Mà Tăng Bạch Nghị và Hà Mính Huyên càng còn chưa chạm tới túi trữ vật của bản thân, liền cứng đờ tại chỗ. Chấn động kịch liệt đau nhức lan khắp toàn thân bọn họ, khiến toàn thân bọn họ rung động không ngừng. Nhưng kinh khủng nhất vẫn là da thịt trên người 3 người phân tách thành từng xúc tu thịt nhỏ như giun sống, khiến 3 người mặt mày tràn đầy hoảng sợ. Cũng ngay khi 3 người kinh hãi sợ hãi, thân thể run rẩy, Tô Lăng với vẻ mặt thản nhiên, hai tay chắp sau lưng từ từ bay lên từ phía dưới sườn đồi, cho đến khi bay đến đỉnh đầu 4 người mới dừng lại. Làm không tệ. Một tiếng tán dương bình thản từ miệng Tô Lăng bay lên truyền ra, là nói với Phương Duyên. Nói xong, ánh mắt của hắn chuyển sang Trương Mộ Thanh 3 người. Mà Trương Mộ Thanh 3 người thì một mặt chấn kinh nhìn Tô Lăng, da đầu tê dại, đầu óc trống rỗng. Nguyên Anh. Trương Mộ Thanh 3 người từng nghĩ qua việc Phương Duyên có mưu đồ, đưa bọn họ đến nơi này, mục đích là cùng người có tu vi cao hơn bọn họ nội ứng ngoại hợp, cướp bóc bọn họ. Nhưng lại căn bản không ngờ tới,
người nội ứng ngoại hợp với đối phương lại là một vị tu sĩ nguyên anh cảnh. Giờ khắc này, bọn họ thực sự hoảng sợ. Bởi vì chuẩn bị mà bọn họ đã chuẩn bị, trước mặt tu sĩ nguyên anh cảnh, căn bản không đáng nhắc tới. Bọn họ tuy không hiểu Phương Duyên sử dụng thủ đoạn quảng bá của thương nhân, nhưng chỉ là tặng một phần lễ, còn chưa đáng để ba người bọn họ kết giao với Phương Duyên và đi theo Phương Duyên đến sườn đồi vắng vẻ không người này. Nguyên nhân chủ yếu bọn họ đến đây là vì Triều Mộ Nhân Nguyên Đan, một loại đan dược chưa từng thấy qua, có thể giúp đệ tử trong môn phái cải thiện thể chất tu luyện, giá trị trong đó căn bản không thể đánh giá. Nhất là, loại đan dược này dường như còn xuất phát từ một tu sĩ không có lai lịch bối cảnh gì. Trương Mộ Thanh, Tăng Bạch Nghị, Hà Minh Huyên ba người, kỳ thực khi đến đây, đã bí mật dùng phương thức truyền tin đặc thù trong tông môn, báo tin tức này cho tông môn của mình. Mà Thái Hạo Tông, Thiên Kiếm môn, Bách Hoa Cốc phía sau ba người, sau khi nhận được tin tức, cũng đều phái tu sĩ kim đan trong môn đến đây, âm thầm theo dõi, muốn gặp tiền bối mà Phương Duyên nói tới. Bọn họ nhìn ra, Phương Duyên, một tu sĩ luyện khí trung kỳ, không thể nào luyện chế ra linh đan diệu dược như Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Mà Phương Duyên liên tục nhắc đến và dẫn ba người đi gặp một vị tiền bối, bởi vậy, Trương Mộ Thanh ba người và tông môn phía sau ba người đều phỏng đoán Triều Mộ Nhân Nguyên Đan của Phương Duyên rất có khả năng là đến từ vị tiền bối này. Cho nên, bất kể là Trương Mộ Thanh ba người hay là tu sĩ kim đan của ba tông môn theo tới, đều muốn nhìn xem vị tiền bối này trong miệng Phương Duyên. Nếu vị tiền bối này thực lực và bối cảnh đều bình thường, vậy xin lỗi, đan phương của Triều Mộ Nhân Nguyên Đan từ nay về sau chính là của bọn họ. Tất nhiên, nếu vị tiền bối này thực lực và bối cảnh đều có chút không dễ chọc, như vậy bọn họ liền chuẩn bị dùng Triều Mộ Nhân Nguyên Đan để đàm phán hợp tác hoặc cầu mua, mọi người cùng có lợi. Mà chuyện này đối với Trương Mộ Thanh ba người mà nói, bất kể là phát triển theo phương diện nào, cũng là một công lớn. Có thể khiến bọn họ thu hoạch được một khoản công huân không nhỏ, để bọn họ đổi lấy càng nhiều tài nguyên tu luyện trong môn phái. Đây mới là nguyên nhân thực sự ba người đến đây. Người có thể trở thành đệ tử nội môn của đại tông môn không có kẻ ngốc. Chỉ là, để bọn họ tuyệt đối không ngờ tới, đối phương lại là một vị tu sĩ nguyên anh cảnh. Như vậy, bọn họ liền trở thành bên yếu thế. Lúc này, ba người mặc dù toàn thân vẫn kịch liệt đau nhức, nhưng vẫn cố nén đứng lên, khom người chắp tay về phía Tô Lăng, Đức Quãng cả Lâm ân cần thăm hỏi. Bái, kính chào, tiền bối. Kính chào tiền bối. Bái, kính chào, tiền bối. So sánh với ba người toàn thân run rẩy, lắp bắp, Phương Duyên ở bên cạnh lại có chút hả hê. Chỉ thấy hắn duy trì động tác khom người chắp tay, mang theo nụ cười trả lời Tô Lăng, tiền bối quá khen, đây là việc tiểu nhân nên làm. Mà đúng lúc này, một giọng nói đột nhiên từ phía chân trời xa truyền đến. Tiểu bối không hiểu chuyện, xin tiền bối giơ cao đánh khẽ. Theo giọng nói, chỉ thấy ở phía chân trời xa, một đạo kiếm quang chợt bay tới, tốc độ cực nhanh, mấy hơi thở liền đã bay tới bên này, rơi xuống bên cạnh Trương Mộ Thanh không xa. Một giây sau, kiếm quang thu lại, một nam tử trung niên thân mặc áo bào tím, tướng mạo chính phái lộ ra thân hình. Xin ra mắt tiền bối, tại hạ Hồ Tiêu, chấp sự trưởng lão của Thái Hạo Tông. Vừa đến, nam tử trung niên liền công khai thân phận của mình, đồng thời ánh mắt nhìn về phía Trương Mộ Thanh đang run rẩy không ngừng vì cơn đau kịch liệt ở bên cạnh, nói: đệ tử trong môn mới vào hồng trần, không dành thế sự, nếu có chỗ đắc tội xin tiền bối rộng lòng tha thứ. Hắn chính là chấp sự trưởng lão Kim Đan kỳ mà Thái Hạo Tông phái ra xử lý việc này sau khi Trương Mộ Thanh báo cho Thái Hạo Tông về Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Sau khi phát hiện tình hình không đúng, Trương Mộ Thanh dường như bị khống chế, hắn lựa chọn chủ động hiến thân và nhắc đến Thái Hạo Tông. Thái Hạo Tông là tông môn duy nhất có tu sĩ nguyên anh cảnh ở Ngũ Quốc. Mặc dù phóng tầm mắt ra thế gian, Ngũ Quốc bất quá là một trong các quốc gia trên đại lục, Thái Hạo Tông tuy có thể đặt chân trên thế gian, nhưng lại không phải người đứng đầu, mà nói như vậy, cùng là tu sĩ nguyên anh cảnh, trừ khi có chiến lực áp đảo, nếu không đều sẽ không đắc tội đối phương quá mức. Mà chiến lực là thứ liên quan đến tu vi, pháp thuật, thần thông, pháp khí, pháp trận, pháp bảo các loại phương diện, chỉ có đánh qua mới có thể thực sự biết. Nhưng nguyên anh đấu pháp, động một chút là sơn băng địa liệt, khó mà thu tay, cho nên giữa nguyên anh, trừ khi liên quan đến lợi ích trọng đại, nếu không bình thường đều sẽ không động thủ, mà đều sẽ nể mặt lẫn nhau. Mục đích của Hồ Tiêu chính là muốn đối phương nể mặt tu sĩ nguyên anh cảnh trong môn phái của mình, không so đo với bọn tiểu bối. Về phần tu sĩ kim đan kỳ của Thiên Kiếm môn và Bách Hoa Cốc, sau khi phát hiện phía sau lại là một vị tu sĩ nguyên anh cảnh, liền bỏ chạy ngay lập tức. Bọn họ không có tu sĩ nguyên anh cảnh trong môn phái, căn bản không dám đứng trước mặt tu sĩ nguyên anh cảnh, bởi vì như vậy đại biểu đem sinh tử của mình giao cho đối phương định đoạt. Mà Tô Lăng đối mặt với sự hiện thân của Hồ Tiêu, vị chấp sự trưởng lão của Thái Hạo Tông này, lại thản nhiên, không hề dao động. Ông, một tiếng ông vang, lực lượng tinh thần của Tô Lăng lấy bản thân hắn làm trung tâm, phóng ra trong nháy mắt, bao trùm phạm vi hơn 10 dặm. Phương Duyên, Trương Mộ Thanh các loại tu sĩ luyện khí kỳ ngược lại không có cảm giác, bởi vì cảnh giới của bọn họ còn không phát hiện được lực lượng tinh thần. Nhưng Hồ Tiêu, vị tu sĩ kim đan này lại có thể phát giác được. Sau khi cảm nhận được thần thức nặng nề như đại dương mênh mông, sắc mặt hắn trong nháy mắt trở nên vô cùng ngưng trọng. Xem ra, đối phương không phải là loại tu sĩ nguyên anh cảnh mới thành. Ngay khi hắn nghĩ như vậy,
Đột nhiên, đừng, đừng. Hai tiếng xé gió đột nhiên từ phía chân trời xa bay tới. Hồ Tiêu khẽ giật mình, theo tiếng kêu nhìn lại, lập tức nhíu mày. Từ dao động chân nguyên phát ra từ hai tiếng xé gió, hắn nhận ra chủ nhân của hai bóng dáng phá không này chính là Kim Đan trưởng lão của Thiên Kiếm môn và Bách Hoa cốc vừa rồi cùng hắn âm thầm theo dõi. Bọn họ không phải đã chạy sao? Sự nghi ngờ này trong nháy mắt nổi lên trong lòng Hồ Tiêu. Thiên Kiếm môn tuy am hiểu tu kiếm, công phạt nhất tuyệt, nhưng thế hệ này trong môn không có tu sĩ nguyên anh cảnh, mà Bách Hoa cốc là môn phái nữ tu. Trong môn từ trước đến nay không có tu sĩ nguyên anh cảnh, chỉ là dựa vào sự tiện lợi của nữ tu, lung lạc rất nhiều môn phái, lúc này mới có thể đặt chân trong giới tu hành ngu quốc. Bởi vậy, theo lẽ thường, kim đan của hai môn phái này căn bản không dám đứng trước mặt vị tu sĩ nguyên anh cảnh này mới đúng. Chuyện này rốt cuộc là như thế nào? Hồ Tiêu có chút không hiểu. Hắn tự nhiên không tin hai người đột nhiên lương tâm phát hiện, muốn bảo đảm đệ tử trong môn phái. Vừa rồi hai người không cùng hắn hiện thân, ngược lại xoay người rời đi đã nói lên tất cả. Trong sự nghi hoặc của Hồ Tiêu, hai bóng dáng phá không cũng dần dần đến gần. Khi đến gần đến một khoảng cách nhất định, Hồ Tiêu đủ sức để thấy rõ thần sắc trên mặt hai bóng dáng, hai mắt hắn trong nháy mắt co rút lại. Hắn rốt cuộc hiểu rõ chuyện gì xảy ra. Hai bóng dáng phá không bay tới, đúng là trưởng lão Vương Bình Khôn của Thiên Kiếm môn và trưởng lão Tiếu Di Nguyệt của Bách Hoa cốc. Chỉ có điều, trạng thái của hai người lúc này vô cùng không đúng. Hai người lại dựa vào thân thể trực tiếp bay nhanh trên không trung. Nhưng quỷ dị là, quần áo và tóc trên người hai người không hề bị thổi loạn, thậm chí ngay cả lay động cũng không có. Phảng phất như xung quanh hai người có một tầng lực vô hình bao bọc, mang theo hai người phi hành. Đây dường như cũng là nguyên nhân tạo ra tiếng xé gió kịch liệt như vậy. Mấu chốt nhất là, hai người đang phi hành, ánh mắt tan rã khô khan, không có chút thần thái nào. Chuyện này, Hồ Tiêu chưa từng thấy qua hiện tượng này, trong lúc nhất thời trong lòng có chút nghi hoặc không thôi. Mà ngay trong sự nghi hoặc của hắn, thân hình của Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt cũng bay đến bên này. Vù, theo một trận gió lớn thổi qua, hai bóng người treo lơ lửng phía trên sườn đồi, sau đó từ từ hạ xuống. Vương trưởng lão, Tiếu trưởng lão. Nhìn thấy hai bóng người lơ lửng trên không trung và từ từ hạ xuống, Tăng Bạch Nghị và Hà Mính Huyên bị cơn đau kịch liệt quấn thân, không khỏi vừa mừng vừa sợ kinh hô. Trưởng lão vậy mà đột phá nguyên anh cảnh giới vào thời khắc mấu chốt này. Đây là phản ứng đầu tiên trong lòng hai người khi nhìn thấy hai người huyền không hạ xuống. Nhưng lập tức, hai người liền ý thức được không thích hợp. Nguyên anh cảnh giới, khó khăn cỡ nào? Xác suất một người có thể đột phá đã cực kỳ nhỏ, huống chi là hai người. Vừa nghĩ đến đây, Tăng Bạch Nghị và Hà Mính Huyên nhìn kỹ trưởng lão trong môn phái của mình, sau đó cũng phát hiện ra điểm không thích hợp. Ăn hết. Gần như cùng lúc hai người phát hiện ra điểm không hợp lý, một giọng nói bình thản đột nhiên truyền đến, thu hút ánh mắt của mọi người, chính là Tô Lăng. Chỉ thấy theo tiếng nói, Tô Lăng tiện tay ném đi, hai viên thuốc liền rời tay bay ra, trực tiếp bay về phía Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt, những người có ánh mắt tan rã khô khan. Mà Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt, mặc dù nhìn như không có ý thức tự chủ, nhưng lại vút đưa tay, bốp một tiếng, bắt lấy viên đan dược bay tới một cách chính xác, sau đó không chút nghĩ ngợi liền nuốt vào miệng. Không sai, hai người quay trở lại, chính là vì bị Tô Lăng dùng thuộc tính trí lực tinh thần cao tới hơn 3.700 điểm, cưỡng ép thôi miên mang về. Hai người này mặc dù đều là kim đan kỳ, nhưng chỉ là kim đan sơ kỳ. Trong lý luận mấy vị của Tô Lăng, hai người luyện khí tu tiên đạt tới thuộc tính trị số từ 100 đến 300. Cho dù đối với người bình thường mà nói đã là vô cùng khoa trương, nhưng đối với Tô Lăng có thuộc tính trí lực tinh thần cao tới hơn 3.700 điểm, lại không đáng kể. Huống chi, thuộc tính trị số của hai người là năng lượng chứ không phải trí lực, và tinh thần căn bản không chịu nổi sự thôi miên của hắn. Thế là, sau khi đem lực lượng tinh thần nhanh chóng khuếch tán, bao trùm phạm vi hơn 10 dặm, khi hai người chưa trốn xa, Tô Lăng đã thôi miên hai người, sau đó dùng niệm lực bao bọc hai người, mang theo bay tới. Đã đến, Tô Lăng tự nhiên sẽ không dễ dàng bỏ qua. Rầm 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 rầm, rầm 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 rầm. Sau khi ăn đan dược, liền thấy cơ thể của Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt phồng lên cơ bắp, săn chắc lại với tốc độ có thể thấy bằng mắt thường. Thấy cảnh này, mọi người lập tức ý thức được Tô Lăng đã cho hai người dùng đan dược gì. Nhưng đồng thời, trong lòng mọi người cũng nảy sinh một sự hoang mang. Vì sao lại cho hai người phục dụng Triều Mộ Nhân Nguyên đan có thể tẩy kinh phạt tủy, cải thiện thể chất? Chỉ có Phương Duyên ở bên cạnh, thấy cảnh này, đáy mắt lộ ra vẻ hả hê. Đệ tử nội môn và trưởng lão của đại môn phái thì sao? Hiện tại còn không phải bị khống chế giống như mình sao? Nghĩ tới đây, Phương Duyên lập tức cảm thấy cân bằng tâm lý không ít. Tiền bối, vãn bối lần này là đại diện cho Thái Hạo Tông đến đây, muốn cùng tiền bối cầu mua một lò Triều Mộ Nhân Nguyên đan, xin tiền bối không nên hiểu lầm. Sau khi nhìn thấy Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt nghe lời như vậy, Hồ Tiêu, người đã là kim đan hậu kỳ và hiểu rõ một chút về nguyên anh cảnh giới, lập tức hiểu rõ e rằng Tô Lăng đã làm gì đó với hai người, từ đó khống chế hai người. Lại thêm phán đoán Tô Lăng không phải là nguyên anh mới thành, bởi vậy, thái độ của hắn cũng không còn không kiêu ngạo không tự ti như vừa rồi, mà hạ thấp rất nhiều. Tuy nhiên, đối mặt với thái độ khiêm nhường của hắn, Tô Lăng vẫn không có bất kỳ phản ứng nào, thậm chí còn không thèm nhìn hắn một cái. Ánh mắt của Tô Lăng
Sau khi Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt bay tới, liền dừng lại trên người hai người. Sau khi phân hóa máu thịt, nhìn như ăn, kỳ thực là ký sinh hai người, Tô Lăng liền khẽ động suy nghĩ, giải trừ khống chế đối với hai người. Trong nháy mắt, ánh mắt tan rã khô khan của Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt khôi phục lại sự tỉnh táo. Sau đó, liền thấy hai người nhìn thấy cảnh vật xung quanh và người, còn có tình cảnh của bản thân, ánh mắt hai người có một thoáng mờ mịt. Một lúc sau, liền thấy thần sắc trên mặt hai người đột nhiên biến đổi. Chuyện gì xảy ra? Tại sao ta lại ở đây? Vương Bình Khôn của Thiên Kiếm môn kinh hãi lên tiếng, đồng thời hắn nhanh chóng tay trái bóp kiếm quyết, ghim búi tóc, một chiếc châm gỗ chặn ngang trên đầu, châm gỗ lập tức linh động lắc một cái, ngay sau đó vút một tiếng rút ra, sau đó phình to theo gió. Trong nháy mắt, châm gỗ liền phồng lớn thành một thanh kiếm gỗ. Vương Bình Khôn tay phải bắt lấy kiếm gỗ, liền muốn ngự kiếm phi thân trốn xa. Nhưng khi thân hình hắn vừa rời khỏi mặt đất hơn một trượng, đột nhiên, cả người hắn đột nhiên cứng đờ như bị sét đánh. Một lúc sau, phanh, theo một tiếng vang trầm, thân hình Vương Bình Khôn từ giữa không trung rơi xuống đất, đồng thời da thịt trên người hắn phân hóa thành từng sợi thịt nhỏ như giun sống, đung đưa chập chờn. Mà bản thân hắn thì co rúm lại thành một đoàn, run rẩy không ngừng với vẻ mặt thống khổ. Một màn này lập tức dọa sợ Tiếu Di Nguyệt vừa mới chuẩn bị hành động. Cùng lúc đó, Trương Mộ Thanh, Tăng Bạch Nghị, Hà Minh Huyên, còn có Hồ Tiêu, vị chấp sự trưởng lão của Thái Hạo Tông, đều mặt mày tràn đầy sợ hãi, hiểu rõ chuyện gì đã xảy ra. Vương Bình Khôn là sau khi phục dụng Triều Mộ Nhân Nguyên Đan mới như vậy, mà trước đó Trương Mộ Thanh bọn họ cũng là vì ăn Triều Mộ Nhân Nguyên Đan mới xuất hiện tình huống giống nhau. Đan này có độc. Ngay khi Hồ Tiêu đám người bởi vì sự phản kháng của Vương Bình Khôn, hiểu rõ Triều Mộ Nhân Nguyên Đan không phải là thuốc tốt gì, một tiếng ông vang đột nhiên chuyển đến. Tất cả mọi người ở đó, bao gồm cả Phương Duyên, ánh mắt đều trở nên tan rã khô khan trong nháy mắt. Sau đó, liền thấy Tô Lăng bị thôi miên khống chế đám người, vẻ mặt không thay đổi nhìn đám người phía dưới, mở miệng nói, đem tất cả pháp thuật các ngươi học được viết ra cho ta. Sau khi cho những người này thấy thủ đoạn khống chế của hắn, việc tiếp theo hắn phải làm chính là học tập pháp thuật của thế giới này. Mặc dù là nhiệm vụ thăng duy chi chiến, nhưng việc lợi dụng thế giới này để nâng cao thực lực bản thân vẫn không thể dừng lại. Về phần mục đích cho những người này thấy thủ đoạn khống chế, tự nhiên là vì trấn nhiếp những người này, để chuẩn bị cho việc sau này để đám người này làm kẻ phản bội trong tông môn của mình, giúp hắn vơ vét pháp thuật, pháp khí, pháp bảo và trụ quang mảnh vỡ. Đây chính là kế hoạch bước tiếp theo của Tô Lăng. Một canh giờ sau, trên sườn đồi, chữ viết lít nha lít nhít viết ra từng bộ pháp thuật, pháp quyết. Mà đám người viết xong pháp quyết đều phân biệt đứng trước pháp thuật, pháp quyết mà mình viết, ánh mắt tan rã. Trong 7 người ở đó, Tô Lăng đi trước đến trước Phương Duyên, con số 1 của hắn, xem xét tất cả pháp thuật mà đối phương viết ra. Ngự khí chi pháp, phong ảnh thân pháp, luyện hồn thuật. Phương Duyên chỉ biết 3 môn pháp thuật, trong đó ngự khí chi pháp học được từ Thanh Huyền môn. Đây là một pháp môn dạy người dùng chân khí khống chế pháp khí, coi như là một trong những pháp thuật cơ sở mà tu sĩ phải học. Mà phong ảnh thân pháp chính là thân pháp hóa thân hình thành mị ảnh khi Phương Duyên bỏ chạy trước đó. Về phần luyện hồn thuật, lại là Phương Duyên cơ duyên xảo hợp có được, là một môn pháp thuật âm độc, luyện hồn phách của người, nhưng ngẫu nhiên luyện được một chút ký ức của người bị luyện. Trong thông tin về cuộc đời của Phương Duyên, chính là dựa vào pháp thuật này luyện hồn phách của một người. Từ trong ký ức của đối phương biết được tin tức thực sự về trụ quang mảnh vỡ, từ đó cuối cùng thu được trụ quang mảnh vỡ. Ngoài ra, Phương Duyên không biết pháp thuật nào khác. Ngự khí chi pháp và phong ảnh thân pháp đều là đãi ngộ mà đệ tử nội môn Thanh Huyền môn có được. Đây chính là hiện tượng của đại đa số môn phái tu tiên bình thường, pháp thuật mà đệ tử trong môn phái có thể học được vô cùng có hạn. Mà sau khi xem xong pháp thuật mà Phương Duyên viết, Tô Lăng lại đi về phía Trương Mộ Thanh, Tăng Bạch Nghị, Hà Minh Huyên ba người. Cùng là tu sĩ luyện khí kỳ, nhưng ba người ở đại môn phái lại biết nhiều pháp thuật hơn. Luyện dương pháp, khống hỏa thuật, viêm liệng hỏa dực, vòng diễm thuật, thái hạo ngự khí pháp, hạo nhật luyện khí thiên. Ngự kiếm thuật, thiên kiếm nhất kích trảm, kiếm tâm thông minh pháp, kiếm thể quyết, ngũ hành kiếm pháp. Hái hoa thuật, mê thần hương, âm dương giao hợp pháp, minh thần pháp, diễm mị thuật. Trương Mộ Thanh, Tăng Bạch Nghị, Hà Minh Huyên ba người, mỗi người đều biết 5-6 môn pháp thuật. Trương Mộ Thanh, vị đệ tử nội môn của Thái Hạo Tông này càng biết khoảng 10 môn pháp thuật. So sánh ra, Phương Duyên trước đó liền lộ ra vô cùng keo kiệt. Bất quá, trước mặt Hồ Tiêu, Vương Bình Khôn, Tiếu Di Nguyệt, ba vị tu sĩ kim đan kỳ này, pháp thuật mà Phương Duyên, Trương Mộ Thanh 4 người viết ra liền có chút không đáng kể. Chữ viết trước mặt Hồ Tiêu ba người, lít nha lít nhít một mảng lớn, gần như phủ kín cả đỉnh sườn đồi. Tô Lăng đếm qua, ba người họ biết hơn 30 môn pháp thuật. Tuy nhiên, trong số đó có hơn 20 môn là pháp thuật của luyện khí kỳ. Tu sĩ luyện khí kỳ luyện linh khí của thiên địa chuyển hóa thành chân khí, còn tu sĩ sau trúc cơ, chân khí sẽ chuyển hóa thành chân nguyên. Khác biệt giữa hai loại này tuy chưa đến mức một trời một vực, nhưng cũng rất lớn. Tu sĩ trúc cơ kỳ trở lên lấy chân nguyên làm nguồn năng lượng có thể luyện thành pháp thuật của tu sĩ luyện khí kỳ, nhưng ngược lại, chân khí của tu sĩ luyện khí kỳ lại không thể luyện thành pháp thuật của tu sĩ trúc cơ kỳ. Nói đơn giản, chân nguyên chính là phiên bản cao cấp của chân khí,
Chân nguyên có thể thay thế chân khí, nhưng chân khí lại không thể thay thế chân nguyên. Bởi vậy, Tô Lăng chỉ liếc qua những pháp thuật luyện khí kỳ kia, ghi nhớ chúng rồi không nhìn nữa, mà chuyên chú nhìn vào số ít pháp thuật trúc cơ kỳ. Không sai, lúc này Tô Lăng đã đột phá từ luyện khí kỳ lên trúc cơ kỳ, chân khí trong cơ thể lột xác thành chân nguyên. Giới hạn thân thể mà hắn chạm tới ở thế giới cũ cho phép hắn hoàn toàn có thể chịu đựng được bất kỳ sự đột biến chân khí, chân nguyên nào dưới nguyên anh kỳ. Cho nên, việc hắn đột phá từ luyện khí kỳ lên trúc cơ kỳ kỳ thực căn bản không tốn chút sức lực nào, trực tiếp cưỡng ép dẫn động thiên địa linh khí, vận chuyển chu thiên, không màng thân thể tổn hại không ngừng đắp lên chân khí, cho đến khi lượng biến gây nên chất biến, cuối cùng lột xác thành chân nguyên. Phương thức đột phá này cũng chỉ có hắn mới dám làm như vậy. Nếu là đổi thành tu sĩ của thế giới này, dám làm loạn như vậy, nhẹ thì kinh mạch trong cơ thể đứt từng khúc, ngũ tạng đều tổn hại, đan điền khí hải bị phế, biến thành phế nhân, nặng thì trực tiếp bạo thể mà chết. Đương nhiên, điều này cũng có liên quan đến việc thế giới tiên hiệp này lấy luyện khí làm chủ, rất ít tu sĩ luyện thể, mà có luyện cũng không thể đạt tới cường độ như hắn. Tam muội chân hỏa, liệt nhật phần tâm, kim ô hàng thế. Luyện kiếm thành ti, cực kiếm ẩn không. Thái dương bổ âm, bách độc hoa táng. Từng môn pháp thuật chỉ có thể luyện từ trúc cơ kỳ trở lên, dưới sự quan sát của Tô Lăng đều được ghi vào trong đầu hắn. Hắn không lập tức tu luyện, bởi vì tiếp theo còn có chuyện muốn phân phó đám người ở đây. Rất nhanh, hắn liền đem tất cả pháp thuật trên sườn đồi ghi tạc trong đầu, đối với người có thuộc tính trí lực hơn 3700 như hắn mà nói, đây là một việc rất nhẹ nhàng. Tỉnh lại, sau khi ghi chép xong pháp thuật trên mặt đất, Tô Lăng ngẩng đầu nhìn về phía trước, ánh mắt tan rã khô khan của đám người, suy nghĩ khẽ động, giải trừ thôi miên. Chỉ thấy ánh mắt tan rã của tất cả mọi người dần dần ngưng tụ lại. Một lúc sau, Hồ Tiêu, vị tu sĩ kim đan hậu kỳ, đồng thời cũng là người chứng kiến Vương Bình Khôn cùng Tiếu Di Nguyệt bị khống chế, là người đầu tiên phản ứng lại. Hắn nhìn thấy vị trí đứng khác thường của mình, lập tức hiểu rõ hắn chỉ sợ cũng đã trải qua sự khống chế giống như Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt, điều này khiến sắc mặt hắn mãnh liệt biến đổi. Nhưng sau đó, hắn liền bị những dòng chữ chi chít trước mặt hấp dẫn. Chữ viết này sao có chút giống của ta? Ý nghĩ này trong lòng hắn lóe lên rồi biến mất. Hắn vô thức nhìn về phía nội dung, vừa nhìn, sắc mặt lập tức lại lần nữa biến đổi. Những văn tự này ghi chép rất nhiều pháp thuật của Thái Hạo Tông hắn. Trong đó thậm chí không thiếu pháp thuật cao giai của trúc cơ kỳ và kim đan kỳ, cần không ít công huân mới có thể đổi được. Ngươi đã làm gì ta? Hồ Tiêu sợ hãi nhìn về phía Tô Lăng. Theo sát phía sau, Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt, hai tu sĩ kim đan khác, cũng giống như Hồ Tiêu, phát hiện chữ viết xuất hiện trước mặt mình chính là pháp thuật tông môn được ghi chép lại bằng chữ viết của bản thân. Bọn họ lập tức bối rối, không biết làm sao. Hai người bọn họ trực tiếp bị Tô Lăng khống chế bay tới, ngược lại không hiểu rõ Tô Lăng có năng lực khống chế người. Bất quá, khi nhìn thấy Hồ Tiêu sợ hãi nhìn về phía Tô Lăng, bọn họ mặc dù không rõ ràng cho lắm, nhưng đại khái cũng hiểu được là Tô Lăng giở trò quỷ, nên cũng nhao nhao nhìn về phía hắn. Mà so với bọn họ, Phương Duyên, Trương Mộ Thanh đám người mặc dù cũng sợ hãi, nhưng có người cao chống đỡ tâm lý, bọn họ không đến nỗi bối rối như vậy. Không phải ngươi vừa tận mắt chứng kiến toàn bộ quá trình sao? Đối mặt với sự chất vấn sợ hãi của Hồ Tiêu, Tô Lăng bình thản trả lời, hẳn là có thể đoán được ta đã làm gì. Nghe được lời này, Hồ Tiêu lúc này mới như tỉnh mộng, nhớ ra người trước mặt chính là tu sĩ nguyên anh cảnh kinh khủng. Trong lúc nhất thời, hắn cảm thấy hoảng sợ vì sự kinh hãi vô thức vừa rồi. Khi nhìn thấy Tô Lăng không có ý tứ động thủ, hắn mới miễn cưỡng cười cười, nói ra, tiền bối thần thông cái thế, không chỉ có thể khống chế người bay trở về, lại còn có thể khiến người ta viết ra pháp thuật thần thông của môn phái mình, vãn bối bội phục, bội phục. Hắn đây là đang nịnh nọt, kỳ thực là nhắc nhở Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt. Bây giờ mọi người đều rơi vào tay vị tu sĩ nguyên anh cảnh thủ đoạn khó lường, tính tình không rõ này, tự nhiên nên vứt bỏ thành kiến bè phái, đoàn kết lại mới có thể thuận lợi rời đi. Cho nên, hắn mới muốn mau chóng để Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt hiểu rõ rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Quả nhiên, sau khi nghe Hồ Tiêu nói, Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt đầu tiên là hơi sững sờ, chợt sắc mặt đột biến. Hai người từ lời nói của Hồ Tiêu hiểu được vì sao mình rõ ràng đã chạy trốn, nhưng cuối cùng lại xuất hiện ở đây. Thì ra, bọn họ đã vô tình bị Tô Lăng khống chế. Mà ngoài ra, vị tu sĩ nguyên anh cảnh này lại còn có thể khống chế bọn họ viết ra rất nhiều pháp thuật của môn phái mình. Trong lúc nhất thời, hai người cảm thấy sợ hãi trước thủ đoạn của Tô Lăng, da đầu tê dại. Được rồi, bớt nói nhảm, ta muốn các ngươi giúp ta làm một số việc. Sau khi thể hiện thủ đoạn, trấn nhiếp đám người và ghi chép lại pháp thuật mà mọi người viết ra, Tô Lăng trực tiếp đi thẳng vào vấn đề nói ra, một lát nữa ta sẽ thả các ngươi đi, các ngươi trở lại tông môn, dốc toàn lực leo lên trên, ta muốn có được tất cả pháp thuật thần thông chân truyền của tông môn các ngươi. Mặt khác, sau khi các ngươi leo lên được vị trí cao, hãy phát động thế lực môn phái, tìm hiểu tung tích của mảnh vỡ trụ quang, rõ chưa? Nghe Tô Lăng nói, mọi người ở đây không khỏi nhất thời không nói gì. Hồ Tiêu, Trương Mộ Thanh đám người, những kẻ đã tận mắt chứng kiến Triều Mộ Nhân Nguyên Đan khống chế nhục thân, đang xoắn xuýt nên xử lý yêu cầu này như thế nào. Mà Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt, hai người không chứng kiến Triều Mộ Nhân Nguyên Đan khống chế nhục thân, lại là tiêu bản cho việc đó. Sau khi nghe xong,
lập tức trong lòng vui mừng, liền chuẩn bị ngoài mặt đồng ý. Nhưng không đợi hai người mở miệng, đột nhiên, trên vai của hai người họ, cùng với Phương Duyên, Trương Mộ Thanh, Tăng Bạch Nghị, Hà Mính Huyên, da thịt đột nhiên nhuyễn động. Không có đau đớn, nhưng màn quỷ dị này lại khiến cho Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt hoảng sợ. A, thứ quỷ gì? Tiếu Di Nguyệt, với tư cách là nữ tu, vô thức phát ra tiếng kêu sợ hãi. Vương Bình Khôn sau khi hoảng sợ, lại thể hiện sự quyết đoán của kiếm tu. Hắn trực tiếp kết kiếm quyết, thanh kiếm nhỏ siêu một tiếng bay lên, với thế sét đánh không kịp bưng tai phốc phốc một tiếng, trực tiếp gọt mất đống thịt đang nhúc nhích trên vai. Đây, một tiếng hít khí rất nhỏ từ trong miệng Vương Bình Khôn phát ra. Quyết đoán thì quyết đoán, nhưng đau đớn khi gọt thịt cũng là thật. Hắn quyết đoán như vậy, cũng khiến cho mọi người ở đây trong lòng kính nể, đồng thời, ánh mắt mang theo một chút cẩn thận nhìn về phía Tô Lăng. Bọn họ muốn nhìn xem, Tô Lăng đối mặt với loại tình huống này sẽ làm gì. Đồng thời, Triều Mộ Nhân Nguyên Đan có thể bị loại bỏ bằng cách này hay không. Thế nhưng, đối mặt với động tác của Vương Bình Khôn, sắc mặt Tô Lăng lại không hề dao động. Đám người thấy thế, không khỏi khẽ giật mình. Trong lòng vừa cảm thấy phản ứng như vậy có chút kỳ quái, đột nhiên, da thịt trên vai bên kia của Vương Bình Khôn lại lần nữa nhanh chóng nhuyễn động. Ngu ngốc, các ngươi cho rằng như vậy liền có thể thoát khỏi sự khống chế của ta. Tô Lăng nhẹ hừ một tiếng, ánh mắt nhìn về phía Vương Bình Khôn, bình thản nói, cổ trùng của ta đã hòa vào huyết nhục toàn thân các ngươi, coi như ngươi gọt sạch toàn thân huyết nhục cũng đừng hòng thoát khỏi chúng. Theo tiếng nói của hắn vừa dứt, đám người liền thấy khối huyết nhục bị Vương Bình Khôn cắt đứt rơi trên mặt đất, vậy mà lại điên cuồng nhuyễn động, siêu một tiếng, bay vụt về phía trên thân Vương Bình Khôn. Vương Bình Khôn thấy thế, liền muốn hành động, nhưng đột nhiên, ánh mắt hắn trong nháy mắt trở nên tan rã, cả người trở nên ngây ngốc, mặc cho khối huyết nhục kia đánh vào người. Ba, nương theo một tiếng vang nhỏ, khối huyết nhục đánh vào đầu vai Vương Bình Khôn, nhúc nhích rồi dung hợp vào vị trí bị gọt, khôi phục như lúc ban đầu. Thấy cảnh này, đám người không khỏi kinh dị, cái này, Triều Mộ Nhân Nguyên Đan mặc dù khiến các ngươi bị ta khống chế, nhưng cũng không phải không có chỗ tốt. Giọng nói bình thản của Tô Lăng truyền đến, bất luận ngươi ở cảnh giới nào, Triều Mộ Nhân Nguyên Đan đều có thể tăng lên tốc độ luyện khí của ngươi, đồng thời, nó cũng sẽ ban cho các ngươi năng lực gãy chi tái sinh, để cho các ngươi trên con đường tu hành sau này, tính mạng được bảo hộ tốt hơn. Chỉ cần các ngươi ngoan ngoãn nghe lời, giúp ta làm việc, ta tuyệt đối sẽ không bạc đãi các ngươi. Nói xong, hắn nhìn về phía Hồ Tiêu, người duy nhất trong sân chưa nuốt Triều Mộ Nhân Nguyên Đan. Chỉ thấy Tô Lăng đưa tay hất lên, một viên Triều Mộ Nhân Nguyên Đan trong nháy mắt ném về phía đối phương. Hồ Tiêu trên mặt nghi ngờ, nhưng tay lại nhanh chóng đưa ra, ba một tiếng tiếp nhận đan dược. Sau đó, dưới ánh mắt bình tĩnh của Tô Lăng, hắn hơi do dự, cuối cùng vẫn đưa tay nuốt viên đan dược. Biết được Tô Lăng có năng lực khống chế bọn họ, hắn hiểu được phản kháng cũng vô dụng, không bằng trực tiếp nuốt. Sau khi hắn nuốt xong đan dược, da thịt trên vai hắn cũng bắt đầu nhuyễn động. Có vết xe đổ của Vương Bình Khôn, đám người lần này chỉ có thể cố nén khó chịu, nhìn xem Tô Lăng rốt cuộc muốn làm cái gì. Trong thời gian này, Tô Lăng cũng giải trừ thôi miên khống chế đối với Vương Bình Khôn. Rất nhanh, theo da thịt trên vai nhúc nhích, da thịt nhúc nhích trên vai đám người cấp tốc ngưng tụ thành một viên thịt. Ngay sau đó, viên thịt này nứt ra một khe hở, một giọng nói bé nhọn phát ra từ bên trong, mỗi một hành động của các ngươi đều nằm trong sự giám thị của ta. Muốn giở trò, các ngươi có thể thử, xem ta có thể lấy mạng các ngươi từ ngoài ngàn dặm hay không. Lại là một trận trầm mặc kéo dài. Mà trong sự trầm mặc này, sắc mặt mọi người đều dần dần trở nên khó coi, ngay cả Hồ Tiêu, vị kim đan hậu kỳ của Thái Hạo Tông cũng không ngoại lệ. Thân hồn khống chế, nhục thân khống chế, cách xa nhau ngàn dặm khống chế. Dưới sự khống chế tam trọng như vậy, bọn họ căn bản không có bất kỳ cơ hội phản kháng nào. Cũng trong lúc sắc mặt mọi người khó coi, trên mặt Tô Lăng rốt cục cũng nở một nụ cười nhạt. Chỉ nghe hắn nói, tốt, các ngươi có thể đi, chúc các ngươi về tông sau, vô luận là tu vi hay là địa vị, đều có thể thuận buồm xuôi gió. Dứt lời, thân hình hắn liền bay lên không, hướng phía dưới sườn đồi rơi xuống. Thấy cảnh này, Phương Duyên ở trên sườn đồi lập tức có chút luống cuống. Trương Mộ Thanh đám người đều là hắn lừa gạt tới, chuyện bây giờ lại phát triển thành bộ dạng mà ngay cả hắn cũng không dự liệu được. Bây giờ lão quái này đi, bọn gia hỏa này sẽ không đem oán khí phát tiết lên người hắn chứ? Lo lắng điểm này, Phương Duyên nhìn thân hình phiêu giật của Tô Lăng, vội vàng hô lớn, cảm ơn tiền bối vun trồng, tiểu nhân liền tiếp tục đi giúp ngài tìm kiếm thêm người tài. Vừa nói, hắn vội vàng triển khai phong ảnh thân pháp trốn chạy khỏi nơi này. Đối với việc Phương Duyên rời đi, Hồ Tiêu, Trương Mộ Thanh và những người khác tự nhiên đều nhìn thấy, cũng ném ánh mắt hàm chứa sát ý về phía bóng lưng của hắn. Bọn họ rơi vào tình cảnh bị người khống chế như bây giờ, tất cả đều là do gia hỏa này gây nên. Nói thật, trong lòng bọn họ muốn đem gia hỏa này thiên đao vạn quả. Nhưng cuối cùng, bởi vì cố kỵ đối phương là người của Tô Lăng, bọn họ cũng không có động thủ, mà là dùng ánh mắt hàm chứa sát ý, đưa mắt nhìn bóng dáng đối phương rời đi. Đợi đến khi bóng dáng Phương Duyên biến mất khỏi tầm mắt của bọn họ, Hồ Tiêu đám người mới thu hồi ánh mắt. Sau đó, trong bầu không khí trầm mặc hồi lâu, Hồ Tiêu nhìn về phía Trương Mộ Thanh, mặt không biểu tình nói ra, đi thôi. Nương theo tiếng nói vừa dứt, hắn vung tay áo, một kiện pháp khí ngự không lập tức xuất hiện,
đón gió phồng lớn, hóa thành một vòng tròn màu vàng, xoay tròn lơ lửng giữa không trung. Hồ Tiêu đi đến bên cạnh Trương Mộ Thanh, nắm lấy bả vai Trương Mộ Thanh, nhảy lên vòng tròn màu vàng. Việc đã đến nước này, bọn họ cũng giống như Phương Duyên, chỉ có thể đi một bước tính một bước. Mà nhìn thấy động tác của Hồ Tiêu, Vương Bình Khôn và Tiếu Di Nguyệt liếc nhìn nhau, sau đó cũng phân biệt mặt không biểu tình nói với đệ tử của mình, đi thôi. Nói xong, cũng phân biệt mang theo Tằng Bạch Nghị và Hà Mính Huyên cùng nhảy lên pháp khí ngự không của mình. Rất nhanh, đám người liền lần lượt rời khỏi nơi này. Mà trước khi đi, bọn họ cũng không quên hủy đi chữ viết pháp thuật mà họ đã viết trong trạng thái bị thôi miên trên sườn đồi. Ầm ầm, nương theo một tiếng vang thật lớn, sườn đồi ầm vang sụp đổ. Trong bí động, Tô Lăng, người đã quay trở lại bí động, nghe thấy tiếng sụp đổ ầm vang từ bên ngoài truyền đến, cũng không hề để ý. Chữ viết pháp thuật trên sườn đồi hắn đã ghi chép lại, có hủy hay không cũng không quan trọng. Về phần núi đá sụp đổ, đối với hắn mà nói, cũng căn bản không phải vấn đề, coi như sụp đổ chồng chất tại cửa bí động, với thuộc tính thân thể cường đại của hắn, phá vỡ rời đi dễ như trở bàn tay. Điều hắn thực sự quan tâm lúc này là những pháp thuật đã được hắn ghi chép lại. Thái Thượng Thanh Huyền Công là công pháp thuộc tính phong, nhưng pháp thuật thần thông thuộc tính phong lại không có bao nhiêu, trong số những pháp thuật được ghi chép hiện tại, pháp thuật của Thái Hạo Tông thuộc tính hỏa là nhiều nhất, tiếp theo là kiếm thuật thần thông của Thiên Kiếm môn cũng không ít, uy năng cường đại không nói, lại không có hạn chế thuộc tính. Thế giới tiên hiệp luyện khí tu chân này, công pháp tu luyện khác nhau, loại năng lượng chân khí hoặc chân nguyên được chuyển hóa cũng có thuộc tính khác nhau. Mà trong thuộc tính năng lượng, chủ lưu đương nhiên là ngũ hành kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Nhưng cũng có dị biến thuộc tính như phong, lôi, băng, ám. Thuộc tính linh căn bẩm sinh của một người quyết định thuộc tính mà cơ thể thân cận. Đương nhiên, thuộc tính linh căn không phải là bất biến, thông qua đại thần thông hoặc thiên địa linh vật cũng có thể thay đổi hoặc bổ sung, gia tăng. Tô Lăng lúc này đang suy nghĩ về việc tu luyện pháp thuật thần thông. Hiện tại hắn đang tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công là chân nguyên thuộc tính phong, đáng lẽ nên tu luyện pháp thuật thần thông thuộc tính phong, nhưng trước mắt hắn chỉ có thể thấy được pháp thuật thần thông thuộc tính phong là ngự khí chi pháp và phong ảnh thân pháp của Phương Duyên. Thế nhưng, hai môn này đều là pháp thuật thần thông luyện khí kỳ, tu vi của Tô Lăng bây giờ đã là trúc cơ, tự nhiên có chút coi thường. Tương đối mà nói, pháp thuật thần thông của Thái Hạo Tông, đệ nhất đại tông của Ngũ Quốc, hiện tại hắn nắm giữ được nhiều nhất, hơn nữa còn có pháp thuật thần thông từ trúc cơ kỳ trở lên, lấy chân nguyên thúc đẩy. Muốn tu luyện pháp thuật thần thông của Thái Hạo Tông, hắn phải tu luyện công pháp thuộc tính hỏa, Thái Hạo chân quyết của Thái Hạo Tông, bắt đầu từ đầu tích lũy chân khí. Nhân thể có 3 đan điền, khí hải dưới bụng là hạ đan điền, giữa lồng ngực là trung đan điền, trên đầu mi tâm là thượng đan điền. 3 khu đan điền này theo lẽ thường đều có thể dùng để luyện khí tu chân, chứa đựng chân khí, chân nguyên. Bởi vậy, Tô Lăng muốn tu luyện Thái Hạo chân quyết, kỳ thực cũng không cần phế bỏ chân nguyên tu luyện từ Thái Thượng Thanh Huyền Công ở hạ đan điền, nhưng bắt đầu từ đầu tu luyện lại cần thời gian. Tô Lăng mới có được pháp thuật thần thông, tự nhiên muốn lập tức có thể tu luyện. Thế là, sau khi suy nghĩ, trong đầu hắn lập tức liền có ý nghĩ. Vậy thì bắt đầu tu luyện từ pháp thuật thần thông của Thiên Kiếm môn. Pháp thuật thần thông của Thiên Kiếm môn không có điểm đặc biệt về thuộc tính, công pháp thuộc tính nào tu luyện cũng được. Chỉ bất quá, chân nguyên thuộc tính khác nhau, hiệu quả tu luyện có thể sẽ hơi khác biệt. Mà nhằm vào chân nguyên thuộc tính khác nhau, Thiên Kiếm môn cũng có pháp thuật thần thông tương ứng. Kiếm thuật thần thông công phạt, tu luyện bằng chân nguyên kim thuộc tính càng thêm hiệu quả, lại sắc bén hơn so với các thuộc tính khác. Mà kiếm thuật thần thông lấy phòng ngự làm chính, thì lấy chân nguyên thổ thuộc tính tu luyện là tốt nhất. Còn có kiếm thuật thần thông lấy linh động, khống chế làm chủ, tự nhiên là lấy chân nguyên thủy thuộc tính để tu luyện mới có thể phát huy cực hạn. Ví dụ như kiếm thuật thần thông luyện kiếm thành ti mà Tô Lăng ghi chép lần này, có được từ Vương Bình Khôn, chính là một môn kiếm thuật thần thông phi thường thích hợp với chân nguyên thủy thuộc tính. Vân vân, pháp thuật thần thông của Thiên Kiếm môn có tính bao dung rất mạnh đối với thuộc tính công pháp. Tô Lăng tu luyện Thái Thượng Thanh Huyền Công thuộc tính phong, một môn kiếm thuật thần thông khác có được từ Vương Bình Khôn là cực kiếm tàng không lại phi thường thích hợp với loại chân nguyên này. Bởi vì môn kiếm thuật thần thông này, điểm mạnh chính là nhanh, cực hạn nhanh. Mà còn có gì thích hợp với tốc độ hơn thuộc tính phong. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng không chần chừ, trong đầu lập tức tái hiện phương pháp tu luyện của môn kiếm thuật thần thông cực kiếm tàng không. Cực giả, chấp nhất vậy, kiếm giả, nhất vãng vô tiền chỉ đạo. Cực kiếm giả, hình thân nhất thể, niệm khởi nhi kiếm xuất, kiếm cực nhi tàng không. Pháp quyết tối nghĩa, khiến Tô Lăng vô thức nheo mắt, nhíu mày. Bất quá, sau khi suy tư một lát, hắn vẫn hiểu được yếu lĩnh của kiếm thuật thần thông này. Niệm khởi mà kiếm xuất, tốc độ xuất kiếm nhanh như ý nghĩ, chính là cực hạn của kiếm. Yêu cầu này nhìn như đơn giản, nhưng muốn thực hiện lại tương đương kinh khủng. Đòi hỏi sự khống chế đối với ý nghĩ và thân thể đều phải đạt đến cực hạn. Nhưng yêu cầu này, đối với Tô Lăng mà nói, dường như không phải là vấn đề lớn. Thử trước một chút. Tô Lăng suy nghĩ khẽ động, một thanh pháp khí kiếm có được từ trong túi trữ vật của Hàn Tùng liền xuất hiện trong tay hắn. Đây là một thanh kiếm toàn thân màu xanh nhạt, thân kiếm có đầy hoa văn màu đen. Nắm kiếm, chân nguyên trong cơ thể Tô Lăng vận chuyển, nhanh chóng rót vào trong kiếm, lập tức, những hoa văn màu đen trên thân kiếm sáng lên.
Đồng thời, thân kiếm này trở nên nhẹ nhàng, mũi kiếm ẩn ẩn lộ ra một cỗ hàn ý sắc bén. Thú vị, Tô Lăng nhìn, trên mặt lập tức lộ ra hứng thú nồng đậm. Luyện khí của thế giới tiên hiệp này khơi dậy hứng thú của hắn. Bất quá, trước mắt hắn không hiểu luyện khí, với lại hiện tại muốn thử kiếm thuật thần thông cực kiếm tàng không, thế là hắn cũng không truy đến cùng. Chỉ thấy sau khi kích hoạt pháp khí kiếm trong tay, Tô Lăng ngưng thần tĩnh khí một lát, đột nhiên, chân nguyên, suy nghĩ, thân thể, ba thứ cùng chuyển động, dung hợp hội tụ theo phương thức đặc thù của cực kiếm tàng không, chém ngang về phía không khí phía trước. Rắc rắc rắc. Chỉ thấy theo pháp khí kiếm chém ra, thân kiếm nứt ra từng vết. Nhưng đồng thời, nơi mũi kiếm của pháp khí kiếm lướt qua, lại xé rách ra một khe hở màu đen. Giống như một tấm lụa gấm bị lợi khí rạch qua, nơi bị rạch không còn là không khí và cảnh vật, mà là một màu đen kịt. Xé rách không gian. Thì ra tàng không là ý này. Ý nghĩ này trong lòng Tô Lăng lóe lên. Cũng ngay khi ý nghĩ của hắn vừa xuất hiện, choang, một tiếng vang thanh thúy truyền đến. Pháp khí kiếm trong tay hắn rốt cục không chịu nổi gánh nặng, vỡ vụn thành từng mảnh. Mà theo pháp khí kiếm vỡ vụn, cực kiếm tàng không tự nhiên cũng dừng lại. Khe hở màu đen bị xé rách trước mặt với tốc độ mắt thường có thể thấy, nhanh chóng khép lại, khôi phục thành không khí và cảnh tượng bí động ban đầu. Tô Lăng dửng dưng nhìn thanh pháp khí kiếm trên tay, vỡ tan chỉ còn lại chuôi kiếm, thân sắc như có điều suy nghĩ, trong lòng tổng kết, kiếm thuật thần thông này lấy chân nguyên, thân thể, ý thức làm chủ, chân nguyên quyết định giới hạn phá hoại cao nhất, thân thể quyết định giới hạn chịu đựng cao nhất của người thi triển, ý thức quyết định năng lực khống chế đối với kiếm thuật thần thông. Thiếu bất kỳ yếu tố nào cũng sẽ khiến cho môn kiếm thuật thần thông này không phát huy ra được, hoặc là mất khống chế làm bị thương mình hoặc người vô tội. Cường độ thân thể và ý thức của hắn đã có thể hoàn toàn tiếp nhận và khống chế môn kiếm thuật thần thông này, nhưng lượng chân nguyên của hắn lại khó mà phát huy ra bao nhiêu uy năng. Chỉ một chiêu vừa rồi, không chỉ pháp khí kiếm vỡ vụn, kỳ thật chân nguyên trong hạ đan điền của hắn cũng gần như bị rút cạn. Nói cách khác, coi như pháp khí kiếm không vỡ vụn, hắn cũng không có chân nguyên để tiếp tục thi triển kiếm thuật thần thông vừa rồi. Điều này khiến Tô Lăng ý thức được thiếu hụt là một vấn đề rất nghiêm trọng. Tu vi mới là căn cơ của tất cả. Bất quá, môn kiếm thuật thần thông này lại có thể xé rách không gian, điều này khiến hắn phi thường kinh dị. Nói chung, đây là một môn kiếm thuật thần thông có giới hạn uy lực cực lớn, nhập môn dễ dàng, nhưng khống chế lại phi thường khó. Tô Lăng mặc dù không có vấn đề về phương diện khống chế, nhưng hắn lại có vấn đề rất lớn về lượng chân nguyên. Nhận thức được điểm này, Tô Lăng cũng không vội tu luyện pháp thuật thần thông khác, dù sao hiện tại đã học được cực kiếm tàng không, có phương thức chiến đấu giống với phong cách của thế giới tiên hiệp này. Thế là, thời gian tiếp theo, bản thể của Tô Lăng bắt đầu bế quan luyện khí trong một thời gian dài. Mà trong lúc bản thể của Tô Lăng bế quan luyện khí, những tên khốn kiếp bị hắn ký sinh bằng huyết nhục cũng riêng biệt trở lại môn phái của mình. Trong dãy núi nguy nga liên miên, mười mấy ngọn núi cao xuyên thẳng tầng mây đứng sừng sững, giống như những cột trụ chống trời. Mà giữa những cột trụ chống trời này, thỉnh thoảng lại có những luồng độn quang nhỏ bé giao thoa, lui tới giữa mười mấy ngọn núi cao. Bên ngoài mười mấy ngọn núi cao này, tiên vụ lượn lờ, linh thú xoay quanh, liếc nhìn lại, quả thực là một mảnh tiên cảnh. Nơi này chính là sơn môn của Thái Hạo Tông, đệ nhất đại tông môn của Ngu Quốc. Một vòng tròn màu vàng to lớn từ chân trời xa bay về phía Thái Hạo Tông, tốc độ không nhanh không chậm. Trên vòng tròn màu vàng đứng hai bóng người, chính là Hồ Tiêu và Trương Mộ Thanh đã trở về. Lúc này, trong đáy mắt hai người đều có chút kích động khó nén và bất an. Kích động là đến gần tông môn, coi như về đến nhà, có loại cảm giác an toàn sinh ra trong tâm lý. Mà bất an là bọn họ bị người hạ cổ khống chế, trở về liền phải làm nội gián cho lão quái kia, đối với tiền cảnh phi thường mờ mịt. Mấu chốt nhất là cổ trùng mà lão quái kia gieo vào trong cơ thể bọn họ, có thể khiến lão quái kia giám thị bọn họ mọi lúc, điều này khiến cho hai người trở về cũng không dám bàn bạc chuyện này. Cũng may, Hồ Tiêu với tư cách là tu sĩ kim đan kỳ, có năng lực truyền niệm, dọc đường đi, sau khi thử truyền niệm cho Trương Mộ Thanh mà không bị phát hiện, hắn liền đem kế hoạch sau khi về tông phân phó cho đối phương bằng phương thức truyền niệm. Đối phương dưới sự phân phó đặc biệt của hắn, sau khi nghe xong cũng không biểu hiện ra bất kỳ dị thường nào. Bất quá, khi sắp tiến vào đại trận tông môn, Hồ Tiêu vẫn không nhịn được lần nữa truyền niệm, dặn dò Trương Mộ Thanh một lần nữa. Nhớ kỹ lời ta nói, sau khi trở lại tông môn, ngươi cứ như bình thường trở về biệt viện nội môn của ngươi, chuyện khác không cần quan tâm. Ta sẽ tìm cơ hội gặp mặt Thái thượng trưởng lão, xem lão nhân gia người có biện pháp nào giải quyết cổ trùng của lão quái kia không, nếu có biện pháp, ta đến lúc đó cũng sẽ để Thái thượng trưởng lão giúp ngươi giải quyết hết cổ trùng, nếu như không có, đến lúc đó ta sẽ tìm đến ngươi, hai chúng ta lại bàn bạc kỹ hơn, rõ chưa? Đừng lên tiếng, không được gật đầu, không được đáp lại bằng bất kỳ ngôn ngữ, thân thể hay thần thái nào. Trương Mộ Thanh sau khi nhận được truyền niệm, quả nhiên không tiến hành bất kỳ hồi phục nào, giống như không nhận được truyền niệm. Đệ tử của đại tông môn đều là thiên tài được tuyển chọn qua các tầng lớp, dưới sự phân phó rõ ràng, tự nhiên sẽ không phạm phải loại sai lầm cấp thấp này. Trong lúc Hồ Tiêu âm thầm phân phó Trương Mộ Thanh bằng truyền niệm, bên ngoài, hai người kỳ thực vẫn luôn trao đổi với ký sinh Tô Lăng về kế hoạch sau khi về tông. Tốt, kế hoạch ta đã nói cho các ngươi lập tức sẽ trở lại sơn môn, là chấp hành kế hoạch của ta.
Hay là thử tìm đại tu của Thái Hạo Tông các ngươi xem có thể giải quyết sự khống chế của ta hay không, các ngươi tự mình quyết định. Giọng nói bé nhọn từ trên vai Hồ Tiêu truyền đến. Chỉ thấy trên vai Hồ Tiêu đã nứt ra một khe hở hình lưỡi liềm, giống như một cái miệng đang nói chuyện. Hồ Tiêu và Trương Mộ Thanh đều cười làm lành. Chỉ nghe Hồ Tiêu cười làm lành trả lời, tiền bối nói đùa, chúng ta tự nhiên là tuân theo phân phó của tiền bối, tuyệt không hài lòng. Đúng vậy a, đúng vậy a. Trương Mộ Thanh cũng cười làm lành phụ họa nói. Hắc. Tô Lăng chỉ khẽ hắc một tiếng, không nói gì thêm. Hắn tự nhiên sẽ không tin tưởng lời nói của hai người kia, đổi lại là hắn cũng tuyệt đối sẽ nghĩ biện pháp để tu sĩ Nguyên Anh cảnh trong môn xem có thể giải quyết được sự khống chế này hay không. Bất quá đối với hắn mà nói, điều này kỳ thực không quan trọng, hắn ký sinh hai người kỳ thực cũng là một lần dò xét, một lần thăm dò Nguyên Anh tu sĩ của thế giới này. Nếu không, với năng lực bản thân toàn chi, Tô Lăng hoàn toàn có thể trực tiếp mở ra một cuộc tàn sát không kiêng nể, đem tiếng xấu lan xa, để phàm nhân và tu sĩ của thế giới tiên hiệp này đều biết đến đại danh của hắn. Đến lúc đó, vô số người sinh ra liên quan với hắn, ai thực sự có trụ quang mảnh vỡ hắn đều có thể nhìn thấu ngay lập tức. Sở dĩ không làm như thế, cũng là bởi vì hắn có chút kiêng kỵ Nguyên Anh và hóa thần tu sĩ của thế giới tiên hiệp này. Dù sao, theo hắn tính toán, cảnh giới Nguyên Anh của thế giới tiên hiệp này là tồn tại đột phá cực hạn của thế giới một chiều. Mà thế giới 2D là dạng gì, Tô Lăng đến nay cũng không biết. Sau khi kết thúc một trò chơi trước, hắn đã từng tìm hiểu khái niệm vĩ độ trong hiện thực, nhưng phát hiện khái niệm vĩ độ của thế giới hiện thực không khác biệt lắm so với lý thuyết dài rộng cao kiếp trước của hắn. Nhưng rất hiển nhiên, bộ lý thuyết này không thích hợp với khái niệm vĩ độ trong siêu duy sát. Bởi vậy, đối với những điều chưa biết, Tô Lăng tự nhiên phải dùng thái độ cẩn thận nhất để đối đãi. Song phương cứ như vậy ngoài mặt đồng ý, rất nhanh, Hồ Tiêu và Trương Mộ Thanh rốt cục tiến vào phạm vi đại trận sơn môn của Thái Hạo Tông. Ông, nương theo hai đạo quang mang, một tím một hồng, bỗng nhiên sáng lên từ bên hông Hồ Tiêu và Trương Mộ Thanh. Dựa vào thân phận lệnh bài của Thái Hạo Tông, hai người thuận lợi xuyên qua đại trận phòng hộ của Thái Hạo Tông. Ngươi về Thái Thanh Phong trước, ta đi Hạo Dương Điện phục mệnh. Sau khi tiến vào Thái Hạo Tông, Hồ Tiêu thu lại nụ cười trên mặt, thần sắc bình thản nói với Trương Mộ Thanh. Ân. Trương Mộ Thanh nghe xong, khẽ gật đầu, sau đó vỗ túi trữ vật, tế ra một kiện pháp khí ngự không, hướng phía Thái Thanh Phong, nơi ở của đệ tử nội môn, bay đi. So sánh ra, pháp khí ngự không của hắn có tốc độ phi hành chậm hơn nhiều, đây cũng là nguyên nhân Hồ Tiêu mang theo hắn. Với tốc độ pháp khí ngự không của Trương Mộ Thanh, không thể nhanh chóng chạy về Thái Hạo Tông như vậy. Sau khi Trương Mộ Thanh tự động rời đi, Hồ Tiêu liền thu lại pháp khí ngự không hình mâm tròn màu vàng dưới chân, gọi ra một thanh kiếm cầm trong tay. Cả người ngự kiếm hóa thành một đạo độn quang, hướng về phía ngọn núi hùng vĩ nhất trong số mười mấy ngọn núi cao bay đi. Mà ngọn núi này tên là Thái Hạo Phong, chính là nơi tọa lạc của đại điện tông môn Thái Hạo Tông. Thái Hạo Phong, Hạo Dương Điện. Tiên vụ lượn lờ, linh thú xoay quanh, trên ngọn núi chính giống như tiên cảnh, lại kiến tạo một tòa điện đường vàng son lộng lẫy. Bất quá, một tòa điện đường nhìn phi thường thế tục như vậy, đặt mình trong cảnh đẹp tiên gia, lại kỳ quái không có một chút xung đột nào, ngược lại phi thường hài hòa. Cảnh đẹp tiên cảnh xung quanh, tất cả đều vây quanh tòa cung điện màu vàng óng này mà vận chuyển, cho người ta một loại cảm giác vạn vật cúi đầu xưng thần. Một đạo kiếm quang bay vụt tới, phá vỡ dáng mây, rơi xuống bậc thềm đá đối diện với cửa chính của cung điện màu vàng óng, lộ ra thân hình Hồ Tiêu. Sau đó, Hồ Tiêu liền đi dọc theo bậc thềm đá, đi tới trước cửa lớn của cung điện màu vàng óng, khom người chắp tay nói ra, "Trưởng giáo sư huynh, Hồ Tiêu đến đây phục mệnh." Trong khi nói, một đạo suy nghĩ cũng được hắn truyền vào trong Hạo Dương Điện, "Trưởng giáo sư huynh, đừng trả lời, xin hãy nhanh chóng tìm lý do an bài ta gặp Vân trưởng lão, cấp tốc." Suy nghĩ truyền vào trong cung điện màu vàng óng, như đá chìm đáy biển. Một lát sau, một giọng nói dửng dưng mới chậm rãi truyền đến, "Hồ trưởng lão, bản tọa tạm thời có việc, làm phiền ngươi chờ một lát." "Vâng." Nghe được giọng nói truyền đến từ trong cung điện màu vàng óng, Hồ Tiêu ánh mắt yên tĩnh, không có bất kỳ dị thường nào gật đầu đáp. Cứ như vậy chờ đợi một lát, đột nhiên, một đạo thần niệm bỗng nhiên quét tới từ một đỉnh núi xa xôi, trong nháy mắt bao phủ gần như toàn bộ Thái Hạo Phong. Một tiếng kêu kinh ngạc truyền đến. Giây tiếp theo, một vầng mặt trời bỗng nhiên từ từ bay lên từ ngọn núi mà thần niệm kia quét tới. Yêu nhân phương nào, sao dám lẫn vào động thiên Thái Hạo ta? Một tiếng quát lớn, rung khắp chân trời, tất cả người trong nội môn Thái Hạo Tông đều bị tiếng quát tháo bất thình lình này làm cho kinh hãi, nhao nhao dừng công việc, ngạc nhiên nhìn về phía vầng mặt trời đang từ từ bay lên. Mà nương theo tiếng quát này, Hồ Tiêu, người đang đứng trước cửa Hạo Dương Điện, toàn bộ người đại não ông một tiếng, phảng phất như bị một búa tạ giáng vào, thân hình trở nên lảo đảo, giống như một gã say rượu, sau một hồi lảo đảo, cuối cùng ngã xuống đất. Lại là một tiếng kêu kinh ngạc truyền đến, giọng nói quát tháo vừa rồi lại lần nữa vang lên. "Chịu một kích nguyên thần của ta mà thần niệm vẫn chưa tan, xin hỏi vị nguyên anh nào đang đùa cợt Vân mỗ như vậy?" Sau khi phát hiện một kích nguyên thần của mình không đánh tan được sợi thần niệm ký sinh trên người môn nhân kia, tu sĩ nguyên anh cảnh của Thái Hạo Tông lập tức hiểu rõ, đối phương là nguyên anh cùng cảnh giới với mình. Cùng là nguyên anh, nếu không cần thiết, hắn cũng không muốn vạch mặt, thế là lấy danh nghĩa đùa cợt, ý đồ hóa giải việc này.
Về phần Hồ Tiêu hôn mê, hoàn toàn là do dư chấn của sự va chạm thần niệm giữa các tu sĩ Nguyên Anh cảnh. Kim Đan và Nguyên Anh tuy chỉ kém một cảnh giới, nhưng lại là chênh lệch một trời một vực. Hắc, là Thái Hạo Tông các ngươi trước đùa cợt với lão phu, sao còn ngậm máu phun người. Sau khi Nguyên Anh của Thái Hạo Tông mở miệng, Hồ Tiêu đang say ngã đột nhiên mở mắt đứng dậy, hai tay chắp sau lưng, hừ lạnh nói: "Lão phu tiện tay ban cho tiểu bối một chút đan dược, kết quả bị tu sĩ ngu quốc các ngươi để mắt tới, muốn cưỡng ép chiếm làm của riêng, hành vi như thế, có khác gì cường đạo. Lão phu chẳng qua chỉ trừng phạt môn nhân này của ngươi một phen, ngược lại rước lấy ngươi trả đũa, quả nhiên thượng bất chính, hạ tắc loạn." Ân, nghe được lời nói của Hồ Tiêu trước mặt, Nguyên Anh của Thái Hạo Tông lập tức trầm mặc một lát. Thân là tu sĩ Nguyên Anh cảnh của Thái Hạo Tông, hắn chính là thái thượng trưởng lão trong môn, sớm đã không hỏi đến chuyện của môn phái. Bởi vậy, hắn thực tế không biết gì về chuyện chiều mộ nhân nguyên đan. Thế là, sau khi nghe xong lời nói của Hồ Tiêu, hắn lập tức truyền niệm cho trưởng giáo đương nhiệm của Thái Hạo Tông, hỏi thăm việc này. Trưởng giáo đương nhiệm của Thái Hạo Tông tự nhiên cũng đem chuyện này truyền niệm báo lại một năm một mười. Rất nhanh, sau khi biết được sự tình, Nguyên Anh của Thái Hạo Tông lập tức hiểu rõ chuyện gì đã xảy ra. Kỳ thực nói trắng ra, phương thức xử lý chuyện này của Thái Hạo Tông trong tu tiên giới mạnh được yếu thua, cũng không có vấn đề gì, chỉ là vận khí không tốt, đụng phải đối phương là một vị tu sĩ Nguyên Anh cảnh. Hiểu rõ điểm này, tu sĩ Nguyên Anh cảnh của Thái Hạo Tông suy tư một lát, mở miệng nói ra: "Việc này ta đã rõ, đạo hữu chớ giận. Việc này đúng là Thái Hạo Tông ta xử lý thiếu sót, tiểu bối tu hành không dễ, còn xin đạo hữu chớ giận chó đánh mèo tiểu bối, không bằng như vậy. Đạo hữu nếu rảnh rỗi, có thể đến Thái Hạo Tông ta làm khách, để ta tự mình chiêu đãi đạo hữu, thay mặt đạo bạn tạ lỗi, thế nào?" Mặc dù cảm thấy môn nhân không làm sai, nhưng đối phương đã là Nguyên Anh, thân là thái thượng trưởng lão của Thái Hạo Tông, hắn vẫn phải lấy đại cục làm trọng. Hừ, Hồ Tiêu nghe vậy, lập tức lạnh hừ một tiếng, nói ra: "Đến Thái Hạo Tông các ngươi, nơi này chính là địa bàn của ngươi, trong môn đại trận vô số, lão phu đến không phải là thành cá nằm trên thớt, mặc cho ngươi sâu xé." Tu sĩ Nguyên Anh cảnh của Thái Hạo Tông nghe xong, trầm mặc một hồi, cuối cùng hỏi: "Đạo hữu muốn thế nào?" "Lão phu cũng không muốn thế nào, chỉ là muốn trừng phạt môn nhân này của ngươi một chút mà thôi." Hồ Tiêu thần sắc bình thản mở miệng, nói ra: "Bất quá đã ngươi mở miệng, vậy lão phu liền nể mặt ngươi. Môn nhân này của ngươi đã đem chủ ý đánh tới tiểu bối của lão phu, vậy liền để hắn mặc cho vị tiểu bối kia của ta sai khiến 3 năm, thế nào? 3 năm sau, lão phu tự nhiên trả lại tự do cho hắn." Nghe được lời này, tu sĩ Nguyên Anh cảnh của Thái Hạo Tông lại trầm mặc. Sự trừng phạt này kỳ thực không nghiêm trọng lắm, nhưng lại có chút quét mặt mũi của Thái Hạo Tông. Với tư cách là đệ nhất đại tông của Ngu quốc, mặt mũi là phi thường trọng yếu, với lại, hiện tại còn trước mặt gần như tất cả môn nhân của Thái Hạo Tông, hắn tự nhiên không thể đáp ứng loại chuyện có hại đến uy nghiêm của Thái Hạo Tông này. Bất quá, đối phương với tư cách là tu sĩ Nguyên Anh cảnh, tự nhiên cũng ít nhiều phải cho đối phương chút mặt mũi, nếu không sẽ đắc tội một vị tu sĩ Nguyên Anh cảnh, không đáng. Vừa nghĩ đến đây, tu sĩ Nguyên Anh cảnh của Thái Hạo Tông mở miệng nói ra: "Hồ trưởng lão tuy đã làm sai, nhưng dù sao cũng là tu sĩ Kim Đan kỳ, để hắn tùy ý một tên tiểu bối sai khiến, có hại đến mặt mũi của hắn, không bằng như vậy, để hắn cùng một tiểu bối khác bị ngươi ký túc một sợi thần thức, đi theo bên cạnh đạo hữu, đảm nhiệm công việc do đạo hữu phân công trong 3 năm thì thế nào?" Nói đến phần sau, vị tu sĩ Nguyên Anh cảnh này của Thái Hạo Tông đã không còn hỏi ý kiến của Tô Lăng nữa. Hiển nhiên, hắn đã không định nhượng bộ. Mà Tô Lăng thấy thế, cũng biết điều, sau khi giả vờ trầm ngâm suy tư một lát, khống chế thân thể Hồ Tiêu gật đầu nói: "Được. Đến đây, việc này coi như đạt thành nhất trí. Xin hỏi đạo hữu xưng hô như thế nào?" Tu sĩ Nguyên Anh cảnh của Thái Hạo Tông dùng một giọng điệu nghe không ra cảm xúc, hỏi Tô Lăng. Tô Lăng, người đang khống chế thân thể Hồ Tiêu, nghe xong khẽ cười, trả lời: "Lão phu hành bất cải danh, tọa bất cải tính, Hàn Tùng là được." Hàn Tùng, Hàn Tùng. Lặp đi lặp lại nhai nuốt cái tên này, vầng mặt trời đang dâng lên ở đỉnh cao xa xa kia từ từ hạ xuống. Mà Tô Lăng thấy thế, cũng không chiếm cứ thân thể Hồ Tiêu nữa, giao lại quyền khống chế cho Hồ Tiêu. Cùng lúc đó, tại bí động cách xa ngàn dặm, Tô Lăng, người đang bế quan luyện khí, chậm rãi mở hai mắt ra, trong mắt nghi hoặc còn có sự hoảng sợ khó tả. Đây là lần thăm dò Nguyên Anh tu sĩ của thế giới tiên hiệp này, có chút vượt quá dự đoán của hắn. Đương nhiên, không phải là hắn bị phát hiện. Trong mấy vị lý luận của hắn, cảnh giới Nguyên Anh là tồn tại vượt qua cực hạn của thế giới một chiều, cho nên có năng lực phát hiện ra hắn cũng không có gì lạ. Dù sao, trí lực và tinh thần thuộc tính của hắn tuy cao tới hơn 3.700 điểm, nhưng nếu tính theo mấy vị lý luận, kỳ thực cũng chỉ tương đương với trình độ Nguyên Anh trung kỳ. Nếu tu sĩ cảnh giới Nguyên Anh có liên quan đến lĩnh vực trí lực tinh thần, việc phát hiện ra một sợi ý thức của hắn ký sinh trong cơ thể Hồ Tiêu cũng không kỳ quái. Về phần vì sao lại lập tức dẫn tới sự chú ý của Nguyên Anh tu sĩ Thái Hạo Tông, điểm này hắn cũng có thể hiểu được. Hồ Tiêu với tư cách là tu sĩ Kim Đan kỳ, có năng lực truyền niệm, sau khi trở lại tông môn, dùng phương thức truyền niệm báo tin, hắn không phát hiện được. Mà Hồ Tiêu với tư cách là tu sĩ Kim Đan kỳ của Thái Hạo Tông, cũng không thể bằng vào dăm ba câu của hắn mà phản bội tông môn.